Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Đại huyền Tần Vương, Tấn Vương Sở Vương, Tam Vương Mông Dưỡng Tử Sĩ, sát thích Tiên Hoàng, mật mưu tạo phản. May có Hoàng Thái Tôn Lý Kiến Văn bắt được Tam Vương, bát loạn phản chính. Tiên Hoàng duy trì, truyền vị Thái Tôn Kiến Văn. Tam Vương mưu nghịch, tội không thể tha, trục xuất Hoàng thất, phán trảm lập quyết, khâm thử. Nhị ca, tam ca, tứ ca. Bánh. Yến Vương điện hạ, ngươi mau quỳ cho tốt. Bệ hạ sắp chém đầu các ngươi rồi. Chém đầu? Chém đầu là gì vậy? Kiến Văn tiểu nhi giết hại tiên hoàng, mưu quyền soán vị, còn muốn đem ác hành này vu oan giá họa cho chúng ta. Người đáng chết. Đại ca sao lại sinh ra người gan tâm cầu phế súc sinh? Ngươi vì hoàng vị đến cả Lục Thúc cũng không tha, ngươi chết không yên. Tát miệng. Tam vị hoàng thúc, đây là cần gì chứ? Chỉ cần đáp ứng chấm, giao ra ngọc tỷ, chấm sẽ cho các ngươi một con đường sống. Tiểu súc sinh, cả đời này ngươi đừng hòng lấy được ngọc tỷ. Dù ngươi có làm hoàng đế, cũng danh bất chính ngôn bất thuận. Các ngươi đang ép chấm. Ngươi làm gì vậy? Hắn là đồ ngốc, cái gì cũng không biết. Ăn bánh đi. Thả nhị ca ra có được không? Ăn bánh đi. Thịt ngon không? Súc sinh, ngươi hại phụ hoàng còn chưa đủ, đến cả mẫu hậu cũng không tha. Thật không bằng cầm thú. Liệt tổ liệt tông ở trên, đại tần ta một đời, sao lại sinh ra người cái thứ táng tận thiên lương, thí phụ sát mẫu súc sinh. Tam hoàng thúc, các người cứ mắng đi. Các người càng mắng hăng, chấm càng vui. Chấm cho các người cơ hội cuối cùng. Ngọc tỷ ở đâu? Cả đời này ngươi đừng hòng có được ngọc tỷ. Sử sách sẽ ghi lại ngươi một cách cay nghiệt. Ngươi lang tử dã tâm, tội ác tày trời. Vui, vui. Tuyết. Thì ra là tuyết rơi. Sao lại có tuyết rơi? Tuyết rơi rồi, tuyết rơi rồi. Trời giáng điểm lành. Dù không có các người, không có ngọc tỷ, chấm vẫn là hoàng đế, là chủ của Đại Huyền. Ngươi cái đồ ngốc này, xuống dưới bầu bạn với họ đi. Ta xuyên không rồi. Cái gì mà Đại Huyền ngốc vương gia, sắp bị cháu mình chém đầu. Cái khởi đầu này thảm vậy sao? Con gần ra làm gì? Giết hắn cho chấm. Tiểu súc sinh này thật là tuyệt tình. Hoàng thúc, ngươi nếm thử cái bánh thịt này đi. Bánh. Tam vương thúc, thấy các người ăn ngon như vậy, chấm thật sự không nhịn được mà nói cho các người biết. Dù sao, bánh thịt này và các người cốt nhục tương liên mà. Lý Kiến Văn, người táng tận thiên lương, ngươi không phải người. Giao ra ngọc tỷ, nếu không ta không ngại cho các người nếm thử thịt của chính huynh đệ mình. Giết hắn cho chấm.
Ta biết Ngọc Tỷ ở đâu. Dừng tay. Khởi đầu không ổn rồi. Muốn sống, xem ra vẫn phải tiếp tục giả ngốc. Đừng giết ta. Ta biết Ngọc Tỷ ở đâu. Nói cho chấm, Ngọc Tỷ ở đâu? Nếu ta đưa Ngọc Tỷ cho ngươi có thể đừng giết ta không? Chỉ cần nói cho chấm, Ngọc Tỷ ở đâu? Chấm đảm bảo không giết ngươi. Ngươi sẽ không nuốt lời chứ? Có phải chấm ảo giác không? Sao chấm cảm thấy thằng ngốc này hình như không ngốc nữa? Ngọc Tỷ, Ngọc Tỷ, Ngọc Tỷ. Bệ hạ, Tam Vương đã chết. Chi bằng để Yến Vương giao ra Ngọc Tỷ, tiệu phiền Bắc Lương, dẫn ra dư đảng của Tam Vương, nhân cơ hội nhất võng đả tận. Chấm đáp ứng ngươi. Chỉ cần ngươi giao ra Ngọc Tỷ, ta sẽ cho ngươi đi Bắc Lương làm vương gia. Bắc Lương là chỗ nào có vui không? Tình hình hiện tại, kinh thành chắc chắn không thể ở lại được nữa. Đến Bắc Lương cũng không tệ. Từ xưa biên cương nhiều dũng sĩ. Bắc Lương chính là điểm khởi đầu báo thù của ta. Ta muốn đến Bắc Lương. Ta muốn đến Bắc Lương. Xem ra là chấm nghĩ nhiều rồi. Đồ ngốc vẫn là đồ ngốc. Đưa Ngọc Tỷ. Đưa Ngọc Tỷ. Thụ mệnh từ trời, vừa thọ vừa lâu dài. Khó trách chấm tìm lâu như vậy vẫn không thấy. Thì ra ở trên người tên ngốc nhà ngươi. Tiểu súc sinh này lấy Ngọc Tỷ còn muốn giết ta. Thật đáng ngàn đao băm vằm. Ngọc Tỷ cho ngươi rồi. Ta muốn đi Bắc Lương. Bệ hạ, Tam Vương đã chết. Yến Vương lại là một tên ngốc. Chi bằng thả Yến Vương đi, để lấy lòng triều đình, càng thể hiện được lòng nhân từ của bệ hạ. Tào công công nói đúng. Tam Vương mưu phản, đáng tội chết vạn lần. Chấm nhân nghĩa thánh minh, ra lệnh Yến Vương Lý Chính Dương phát phối đến Bắc Lương. Cùng lắm thì coi như nuôi một con chó cành. Tiểu súc sinh, nỗi nhục hôm nay, ngày sau ta nhất định trả lại gấp 10. Đợi đến khi đi Bắc Lương, ta sẽ cho người biết cái gì gọi là kim lân há phải vật trong ao, gặp phong vân liền hóa rồng. Yến Vương còn không mau cảm tạ đại ân đại đức của bệ hạ. Đi Bắc Lương. Chu bảo 3 ngày sau, người đưa Lục Vương thúc đến Bắc Lương nhậm chức. Mà tướng lĩnh chỉ. Yến Vương điện hạ, đi thôi. Đi Bắc Lương thôi. Ta muốn về nhà thôi. Còn đất mất người, người đất đều mất. Giữ người mất đất. Tiểu súc sinh, cái Ngọc Tỷ này tạm thời để ở chỗ ngươi bảo quản. Không bao lâu nữa, ta nhất định đích thân dẫn đại quân xuống phía Nam bắt Long. Yến Vương phi Lữ Tố Tố cầu kiến bệ hạ. Yến Vương mưu phản, điều tra không có chứng cứ, cầu bệ hạ niệm tình máu mủ hoàng gia, mở lượng khoan hồng. Đáng tiếc quá, Lữ tiểu thư dung mạo xinh đẹp, là đệ nhất tài nữ của đại huyền ta, lại gả cho Lý Chính Dương, tên vương gia ngốc nghếch này. Lần này thì hay rồi, chỉ sợ là phải chôn cùng với tên ngốc đó rồi. Bệ hạ, Vương phi Lữ Tố Tố. Cô là... Người chưa chết. Người chưa chết. Cô là... Sao ngươi lại ngốc nữa rồi? Ta là vương phi của ngươi mà. Vương gia tuy chưa chết,
nhưng chung quy chỉ là một tên ngốc. Lẽ nào cả đời ta chỉ có thể ở cùng tên ngốc này sao? Thì ra tiện nghi phụ hoàng của ta lại còn cưới cho ta một người vợ xinh đẹp như vậy. Ngực tấn công mông phòng thủ chân dài. Lời quá rồi, ta nhớ ra rồi. Vợ ơi, nàng là vợ của ta. Ta muốn hôn hôn. Cái gì mà vợ? Đồ ngốc. Con gái ta không có cái loại phu quân ngốc nghếch như người. Sao người lại đến đây? Nếu lão phụ không đến, chẳng phải Lữ gia ta phải chôn cùng với tên ngốc này sao? Đây là giấy ly hôn. Từ nay về sau, cắt đứt với tên ngốc này, vĩnh viễn không qua lại. Triều Huyền Dễ Thúy, lão già này không giống người tốt. Cha, con gái thân là Yến Vương Phi, nay vương gia gặp nạn, con gái bỏ đi, sợ rằng sẽ bị người đời chê cười. Tên ngốc này tính là cái gì Yến Vương? Bệ hạ tuy tha cho hắn không chết, nhưng lại phát phối hắn đến Bắc Lương. Nếu con không ly hôn với hắn, cũng cùng nhau đến cái nơi chim không thèm địa đó à? Cái gì? Bắc Lương? Người bị bệ hạ phát phối đến Bắc Lương rồi. Đúng vậy vợ ơi, chúng ta đi Bắc Lương. Ai muốn đi Bắc Lương với ngươi? Con gái à, thiên hạ này đàn ông tốt đẩy ra, con hà tất phải cùng tên ngốc này đi chịu chết. Bắc Lương khổ hàn, Lữ tiểu thư kiếp trước cũng không biết tạo nghiệt gì, sao lại gả cho tên ngốc này chứ? Lữ tiểu thư, cô vẫn nên nhanh chóng ly hôn với tên ngốc này đi. Đừng vì tên ngốc vương gia này mà đoạn tuyệt tiền đồ của Lữ gia. Đừng do dự nữa, ly hôn ngay, ly hôn ngay. Chuyến đi Bắc Lương này tiền đồ khó đoán, rủi ro quá lớn, không cần làm khó người ta. Đồ ngốc, cuối cùng cũng làm được một việc thông minh. Cha, xin cha thứ lỗi cho con bất hiếu, sau này không thể hầu hạ cha nữa rồi. Mong cha tự chăm sóc bản thân. Vương gia, thiếp nguyện theo người đến Bắc Lương. Vợ à, chúng ta sắp đến Bắc Lương rồi. Nhị ca, tam ca, tứ ca, các huynh yên tâm. Tuy ta không phải là huynh đệ ruột của các huynh, nhưng thù của các huynh ta nhất định sẽ báo. Vương gia ngốc, xong chưa? Mấy huynh đệ đang đợi tiễn các người lên đường đấy, láo xược. Các người dám vô lễ với vương gia. Vợ à, chúng ta đi thôi. Thằng ngốc này còn biết thắp hương. Tiếc là không ai có thể thắp hương cho thằng ngốc này. Vương gia, người yên tâm. Đợi chúng ta đến Bắc Lương sẽ an toàn thôi. Sợ là không đơn giản như vậy đâu. Ngươi, Yến Vương Phi, các người muốn đi đâu vậy? To gan, các người muốn làm gì? Không hổ là Yến Vương Phi, quả nhiên là cay. Nhưng lão tử thích cay. Xuống cho ta. Các người to gan thật đấy. Dám phạm thượng, không sợ bị chém đầu sao? Vương Phi đối với ta thật sự không còn gì để nói. Có lẽ đây chính là điều người xưa nói, sinh tử có nhau. Phạm thượng, lão tử chính là phạm thượng. Nghe nói vương gia ngốc nghếch này còn không hiểu tình cảm nam nữ. Yến Vương Phi vẫn còn là xử nữ. Huynh đệ, hôm nay chúng ta phải bỏ sức ra hầu hạ Yến Vương Phi thật tốt. Bọn dâm tặc
Cầm cái miệng chó của các người lại. Lão tử chính là dâm tặc. Vương Phi, hay là chúng ta bắt đầu trước đi. Vừa hay để vương gia ngốc nghếch này học hỏi cho tốt. Dám ăn nói sắc sược với nữ nhân của bổn vương, muốn chết. Thằng ngốc thối, ngươi dám đánh ta? Không đúng, ngươi không phải là thằng ngốc. Ngươi không phải là thằng ngốc. Vương gia, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sao người lại hoàn toàn khác trước vậy? Vương Phi yên tâm, ta vẫn là ta. Những chuyện này bổn vương sẽ giải thích cho nàng sau. Thì ra ngươi luôn giả điên giả khùng. Vậy mà lừa được nhiều người như vậy, nhưng đáng tiếc, dù ngươi không phải là thằng ngốc thì sao chứ? Hôm nay lão tử sẽ làm trước mặt người, nếm thử mùi vị của Vương Phi. Chu Bảo, ngươi thân là thống lĩnh cấm quân, phụng mệnh hộ tống bổn vương đến Bắc Lương. Nếu bổn vương xảy ra chuyện, vậy ngươi cũng không thoát khỏi liên can. Ai có thể chứng minh chứ? Ngươi xảy ra chuyện có liên quan đến ta sao? Rõ ràng là ngươi xui xẻo, gặp phải cướp. Liên quan gì đến Chu Bảo ta? Vô sỉ, còn gây ra đó làm gì? Ra tay cho ta, giết chết vương gia ngốc nghếch này cho ta. Còn Vương Phi thì lão tử muốn giữ lại từ từ chơi. Tam Vương đã chết, Mộc Lan Hải đừng nguyện phụng Yến Vương làm chủ. Đứng lên đi. Vâng. Hôn quân tẩu cầu, trợ trụ vi ngược, mạo phạm Yến Vương, lập sát vô xá. Tam Vương Dương Nghệ, Hải đường Mộc Lan, trọng phạm bị bệ hạ toàn quốc truy nã. Cuối cùng cũng để ta đợi được các người rồi. Không hay rồi, có phục kích, chúng ta trúng kế rồi. Không sai, hôm nay cái bẫy này chính là lão tử chuẩn bị cho các ngươi. Các ngươi đã bị 3.000 thiết kỵ của ta vây quanh trùng trùng điệp điệp, chắp cánh khó thoát. Vương gia bảo vệ Vương Phi đi trước, chúng ta cản hậu. Hôm nay các người không ai thoát được đâu. Bắn tên. Cũng có chút bản lĩnh, đáng tiếc chỉ có 2 người. Xông lên cho ta. Vương gia, người mau đi đi. Dù ta có chết, cũng phải vì ngươi mà mở một con đường máu. Trong từ điển của bản vương không có 2 chữ chạy trốn. Bản vương không đi. Vương gia, mạng của chúng ta không đáng giá, nhưng ngài mới là hy vọng duy nhất để lật đổ hôn quân. Ngài không thể chết ở đây. Mau đi đi. Vương gia, ngài mau đi. Đừng lo cho chúng ta. Chỉ cần còn sống thì nhất định sẽ có hy vọng. Tình cảm thật sâu đậm. Đáng tiếc là các người không có hy vọng rồi. Hôm nay không ai thoát được đâu. Tất cả cút xuống địa ngục đi. Chết. Ta thấy chính các người mới là muốn chết. Ám dạ tử sĩ đâu? Cho người thấy chiến lang đại đội của bản vương. Lý Chính Dương, xem ra bệnh ngốc của ngươi vẫn chưa khỏi hẳn. Chỉ bằng 3 con chó sắt này mà muốn tiêu diệt 3.000 thiết kỵ của ta, thật là nằm mơ giữa ban ngày. Thật sao? Tiếp theo đây, đừng có tệ ra quần đấy. Chiến lang đại đội, khởi động chế độ chiến đấu. Cái gì? Uy lực lại mạnh đến vậy? Đứng lại, quỳ xuống. Ta không phục, Lý Chính Dương. Ngươi chỉ là một tên ngốc, sao lại có nhiều át chủ bài đến vậy? Ta không phục. Thành vương bại khấu. Chu Bảo,
Ngươi làm điều ác, giúp Lý Kiến Văn, tên tiểu xúc sinh đó, tàn sát 3 vị vương huynh của ta. Hôm nay, ta sẽ khiến ngươi trả giá bằng máu. Ngươi không thể giết ta, ta là thống lĩnh cấm quân, là tâm phúc của bệ hạ. Giết ta, bệ hạ sẽ không tha cho ngươi đâu. Vừa hay, ta cũng muốn thu thập tên nhãi danh đó. Vương gia, chuyện này là sao vậy? Sao bây giờ ngài lại trở nên lợi hại như vậy? Bản vương trở nên lợi hại không tốt sao? Cũng không phải là không tốt, chỉ là vương gia thay đổi nhiều quá. Ta có chút không nhận ra ngài nữa rồi. Không nhận ra cũng không sao. Sau này ta sẽ từ từ cho nàng nhận ra. Bẩm vương gia, 3.000 thiết kỵ đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Tốt, lên đường, đến Bắc Lương. Tuân lệnh. Vương gia quả nhiên là đang giả ngốc. Hơn nữa còn có vũ khí lợi hại đến vậy. Có lẽ lựa chọn của ta là đúng. Khởi bẩm bệ hạ, đại sự không ổn rồi. Chu Bảo tướng quân 3.000 cấm quân dẫn đầu đã toàn quân bị diệt, không một ai sống sót. Cái gì? Toàn quân bị diệt? Lục Vương thúc đâu? Chết chưa? Yến Vương vẫn bình an vô sự. Không lâu nữa sẽ đến được Bắc Lương. Đồ vô dụng. Đồ vô dụng. Chú Bảo, tên vô dụng này. Chấm giao cho hắn 3.000 cấm quân. Vậy mà ngay cả một tên ngốc cũng không xử lý được. Còn ngốc hơn cả lợn. Bệ hạ bớt giận. Chu Bảo là cửu phẩm võ giả. Lục Vương gia là một kẻ ngốc. Làm sao có thể giết được Chu Bảo? Sợ rằng đã được dư đạn của Tam Vương giúp đỡ. Vương thúc của chấm thật may mắn. Bệ hạ, thứ sử Bắc Lương Ngụy Thông nuôi dưỡng tử sĩ, thu nạp môn khách rộng rãi, sớm đã có ý tự lập làm Bắc Lương Vương. Nay Yến Vương cũng đã đến Bắc Lương. Bệ hạ sao không tọa sơn quan hổ đấu? Bọn chúng còn chưa tính là hổ. Bọn chúng tính là 2 con cẩu. Chấm tùy tiện ném cho chúng một khúc xương, chúng sẽ cắn xé lẫn nhau. Chấm thật sự có chút mong chờ. 2 con chó này ai lợi hại hơn? Chư vị, bản phủ nhận được một tin. Yến Vương Lý Chính Dương chẳng mấy chốc sẽ đến Bắc Lương. Các người đều là môn khách mà bản phủ coi trọng nhất. Các người nói xem, bản phủ nên làm gì đây? Yến Vương chính là cái người ăn thịt người thân của mình ấy hả? Vương gia ngốc nghếch. Một kẻ ngốc lại dám đến Bắc Lương. Thật là tìm chết. Một núi không thể có 2 hổ. Ta nghe nói Tam Vương đều chết ở kinh thành. Yến Vương cũng nên xuống dưới đoàn tụ với họ. Yến Vương tuy nói là ngốc, nhưng dù sao cũng là vương gia. Các người ra tay phải thật sạch sẽ. Đại nhân yên tâm, giết một vương gia ngốc nghếch thôi mà. Có gì khó đâu. Hơn nữa lần này không phải đại nhân ngài muốn giết hắn, mà là thần muốn giết hắn. Vương gia, ngài không sao chứ? Không sao. Chắc chắn là Lý Kiến Văn, thằng nhãi danh đó đang chửi bới bản vương sau lưng. Nương tử, nàng thật xinh đẹp. Vương gia, vì sao chàng cứ luôn lừa dối thiếp? Tố tố, nàng nói gì vậy? Nàng là vương phi của bản vương. Bản vương sao có thể lừa dối nàng? Ta và chàng đã thành thân 10 năm. Ta tự cho rằng ta hiểu rõ vương gia nhất. Nhưng vương gia lại luôn lừa dối ta.
coi ta như người ngoài. Sớm biết như vậy, thà lúc đó chàng cứ hưu ta đi. Tố tố, bản vương sao có thể lừa dối nàng? Bản vương trước đây thật sự ngốc, chính là sau khi bị sét đánh ở hoàng cung mới khai ngộ. Lý Chính Dương, đến giờ chàng vẫn còn muốn lừa dối ta sao? Tố tố, ta, Lý Chính Dương, xin thề, ta tuyệt đối không có ý lừa dối nàng. Tố tố, nàng hãy suy nghĩ kỹ xem, nếu ta lừa dối nàng, tại sao không lừa dối thân thể nàng trước? Lý Chính Dương, đến lúc nào rồi? Chàng còn nói bậy bạ ở đây. Tố tố, nàng hãy suy nghĩ kỹ xem, ta thật sự không có lý do gì để lừa dối nàng cả. Tố tố, nàng tin ta đi. Van nàng đó. Được rồi, được rồi. Ta tin chàng, thật sự không được sao? Vương gia thật là... Sao cái gì cũng nói ra hết vậy? Tố tố, bản vương và nàng 10 năm phu thê, nhưng lại vẫn chưa. Chàng nói gì vậy? Vậy bây giờ, có phải nàng nên bồi thường lại cho bản vương không? Thứ sử Bắc Lương Ngụy Thông bái kiến Yến Vương. Ngụy đại nhân đích thần nghênh đón. Bản vương thật sự là vinh hạnh quá. Ngụy đại nhân đây là có ý gì? Muốn mưu sát bản vương sao? Không phải nói Yến Vương Lý Chính Dương là một kẻ ngốc sao? Sao nhìn có vẻ không giống lắm? Nhưng dù có ngốc hay không cũng không quan trọng, bởi vì bây giờ ngươi đã chết rồi. Yến Vương, ngài hiểu lầm rồi. Bản quan sao có thể mưu sát Yến Vương được? Đây chỉ là đại hội Hà Thần hàng năm của Bắc Lương. Yến Vương, ngài đã được Hà Thần chọn làm vật tế. Chúc mừng, chúc mừng. Vật tế, Ngụy đại nhân ký của ngài là muốn bản vương nhảy sông tế Hà Thần sao? Láo xược, gan lớn thật. Lại để Yên Vương làm vật tế à? Yên Vương hiểu lầm rồi. Không phải nhảy sông, mà là Hà Thần. Mời Yên Vương đến Long Cung dưới đáy sông. Nể mặt Hà Thần, Yên Vương sẽ nể chứ? Nếu ta không nể thì sao? Giỏi trong Ngụy Thông, đây là định mượn danh Hà Thần giết ta sao? Yên Vương điện hạ, đại hội Hà Thần này là phong tục lâu đời của Bắc Lương ta. Bất kể là ai, nếu được chọn làm vật tế, đều vui vẻ đến Long Cung, cầu cho Bắc Lương ta năm sau mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu. Mặt mũi của Ngụy Thông ta, Yên Vương có thể không nể, nhưng mặt mũi Hà Thần, Yên Vương điện hạ sợ là không để không được. Ra là vậy. Xem ra ta thật may mắn, vừa đến Bắc Lương đã được chọn làm vật tế. Nhưng ta còn có việc quan trọng, không tiện tế lễ. Xin Ngụy đại nhân đổi người khác. Vương gia thứ tội, vật tế đã định, Bần Thiên Sư cũng không thể đổi người. Xin Yên Vương sớm tế Hà Thần, tránh Hà Thần nổi giận. Tế Hà Thần gì chứ? Rõ ràng là lừa người. Vương gia là hoàng tử, sao có thể tế Hà Thần? Ai dám để Yên Vương tế Hà Thần, phải qua cửa ải của chúng ta trước. Vô Lượng Thiên Tôn, mấy nữ tử mà dám nghi ngờ Hà Thần, cung thỉnh Hà Thần, Hiền Linh. Hiền Linh rồi. Chẳng lẽ thật sự có Hà Thần? Hà Thần Hiền Linh, các ngươi còn không mau quỳ lại. Hiền Linh rồi, Hiền Linh rồi. Yên Vương gia, ngày này năm sau là ngày giỗ của ngươi. Hà Thần có chỉ, Yên Vương tế lễ, Bắc Lương sẽ được 3 năm mưa thuận gió hòa. Yên Vương, mau tế Hà Thần đi. Bà con ơi, giờ xin mời Yên Vương tế Hà Thần. Tế Hà Thần. Tế Hà Thần. Tế Hà Thần.
Tế Hà Thần, Tế Hà Thần, cảm tạ bá tánh Bắc Lương yêu mến. Chẳng phải là đến Long cung tế Hà Thần sao? Bản vương làm. Bản vương làm. Đúng đúng đúng. Lý Chính Dương, ngươi điên rồi à? Tế Hà Thần gì chứ? Rõ ràng là bảo ngươi đi chết. Nói bậy, cầu phúc cho bá tánh Bắc Lương. Còn được gặp Hà Thần. Chuyện tốt như vậy đến lượt ta sao? Đó là phúc của ta. Sao có thể là đi chết được? Không được, ta tuyệt đối không đồng ý. Ngươi động não suy nghĩ kỹ đi. Có chuyện tốt như vậy, sao đến lượt ngươi? Đương nhiên là vì ta số tốt. Ngụy đại nhân, ngài nói có đúng không? Vương gia hồng phúc tề thiên, thấu tình đạt lý, 10 vạn dân của Bắc Lương ta cũng sẽ đội ơn vương gia. Chỉ là một tên vương gia ngốc nghếch, lão phu chỉ cần hơi dùng chút kế là có thể để ngươi xuống đáy sông cho cá ăn. Lý Chính Dương, ngươi đến Bắc Lương chẳng lẽ là để chịu chết sao? Ái phi, đừng giận. Ta tự có diệu kế. Thiên sư, xác định Hà Thần ở Long cung dưới đáy sông chứ? Đương nhiên rồi. Đạo pháp của bần thiên sư tinh thâm, chẳng lẽ còn lừa ngươi sao? Nếu vương gia không dám nhảy, bần thiên sư có thể giúp ngươi một tay. Nhảy. Sao có thể không nhảy chứ? Ta chỉ là... Vương gia, ngươi vừa nãy trước mặt toàn thành bá tánh nói muốn nhảy, không phải giờ hối hận rồi chứ? Sao bản vương có thể hối hận được chứ? Ta vừa nhớ ra một chuyện. Tế Hà Thần, đây là chuyện trọng đại biết bao. Bản vương từ kinh thành đến, bụi đường mệt mỏi, vội vàng tế lễ, sợ là bất kính với Hà Thần. Nói nhiều như vậy vẫn là không muốn chết. Tiếc là sống chết của ngươi không do ngươi quyết định. Yên Vương điện hạ, chuyện nhỏ thôi, Hà Thần sẽ không để ý đâu. Yên Vương, thời gian không còn sớm, mau xuống đi. Hà Thần, đợi không kịp rồi. Vương gia không dám xuống, vậy ta giúp người xuống nhé. Các thời đã đến. Nếu vương gia không muốn giữ thể diện, vậy thì thiên sư này sẽ giúp người giữ thể diện. Láo xược. Tế Hà Thần, sao có thể nói là chuyện nhỏ? Nếu chọc giận Hà Thần, bản vương làm sao đối mặt được với hàng chục vạn dân Bắc Lương? Nhờ thiên sư báo với Hà Thần một tiếng. Cứ nói là bản vương nguyện tế, nhưng để tỏ thành tâm, bản vương cần tắm gội đốt hương 3 ngày. 3 ngày sau, bản vương sẽ đến tế Hà Thần. Yến Vương, người muốn làm gì? Thả thiên sư ra. Bản vương nói chưa đủ rõ sao? Mời thiên sư báo với Hà Thần một tiếng. Yến Vương đừng tự làm bậy, mau thả thiên sư ra, nếu không ai cứu được người đâu. Ngụy đại nhân nói vậy là sao? Bản vương chỉ là mời thiên sư đích thân xuống Long cung dưới đáy sông báo với Hà Thần, có gì là tự làm bậy? Đại nhân cứu ta, cứu ta, ta không muốn chết mà đại nhân. Thiên sư, người pháp lực vô biên, sao có thể chết được? Không còn sớm nữa, thiên sư nhớ đi sớm về sớm. Thiên sư, thiên sư, thiên sư, thiên sư của ta, đại nhân, đừng lo lắng. Thiên sư đang đùa với mọi người thôi. Thiên sư đừng giả vờ nữa, mau xuống Long cung báo với Hà Thần đi. Yến Vương, ngươi thật là thủ đoạn. Ngụy đại nhân, bản vương dùng thủ đoạn gì chứ? Bản vương chỉ là mời thiên sư xuống Long cung báo với Hà Thần thôi mà. Hơn nữa, thiên sư pháp lực vô biên, sao có thể có vấn đề gì được? Hay là Ngụy đại nhân cũng muốn cùng thiên sư xuống Long cung? Hay là Ngụy đại nhân cùng thiên sư xuống Long cung đi? Ngụy đại nhân, ngươi hoảng cái gì? Ta hoảng sao? Ta chỉ là dưới chân trượt một chút thôi. Ngụy đại nhân không hoảng là tốt rồi. Thiên sư này lâu như vậy rồi mà còn chưa lên. Ngụy đại nhân, hay là ngươi xuống tìm thiên sư xem sao? Ngụy đại nhân, không đi thì thôi, làm gì mà hành đại lễ như vậy? Rồng mạnh không đè được rắn địa phương. Ván này là ta thua rồi.
Chúng ta sau này còn gặp lại nhé. Đi. Mạnh Long đan áp địa đầu xà, nói không sai. Tiếc là bổn vương là Mạnh Long thật, nhưng người không phải là địa đầu xà gì cả. Cùng lắm cũng chỉ là con rắn lột da thôi. Thì ra vương gia đã sớm chuẩn bị, làm thiếp lo lắng uổng công bấy lâu. Vương phi đừng lo lắng, bổn vương chẳng phải đã nói với nàng rồi sao? Bổn vương tự có diệu kế. Lời tuy là vậy, nhưng Ngụy Thông ở đây đã ăn sầu bén rễ, sợ rằng sau này không sao. Quân đến thì có tướng trà, nước đến thì có đất ngàn. Bổn vương còn sợ hắn một cái chức thứ sử nhỏ bé sao? Vào thành. Thật là quá đáng. Cái thứ thiên sư chó má gì lại khiến ta chịu nhục nhã đến thế này. Hai người các người nghĩ cách đi, lần này nhất định phải giết chết tên vương gia ngốc này. Đại nhân bớt giận, ta có một kế, nhất định có thể khiến tên vương gia ngốc này ở Bắc Lương khó mà sống nổi. Người có cách gì? Nói. Tiền có thể thông thần. Vậy thì hãy để tên vương gia ngốc này xem sự lợi hại của tiền vượng ta. Vương gia, đây là phủ đệ của ngài. Thế nào, không tệ chứ? Hỗn trướng, đây là Bắc Lương các ngươi. Chuẩn bị phủ đệ cho vương gia chúng ta sao? Thế này mà ở được à? Vương gia không biết đó thôi. Bắc Lương nghèo khó, bách tính khổ hàn. Chúng ta có thể cung cấp vương phủ như thế này đã là dốc hết toàn lực rồi. Những cái khác, tiểu nhân thực sự là lực bất tòng tâm. Vương gia, vương gia, mấy thương hộ Bắc Lương này thực sự là quá đáng ghét, quá gian xảo, lại đem hàng hóa tăng giá gấp 10 lần để bán cho chúng ta. Cái gì gấp 10 lần? Như vậy cũng quá ác rồi. Yến Vương, hôm nay ta sẽ cho người biết cái gì gọi là không tiền khó anh hùng. Có tiền mua tiên cũng được. Đây là muốn cùng bổn vương chơi, ván tiền mua tiên à? Được, nếu các người dâng tiền cho bổn vương tự nhiên vui vẻ nhận lấy. Bắc Lương hẻo lánh, giá cả ở Bắc Lương cao một chút cũng hợp tình hợp lý. Gấp 10 lần thì gấp 10 lần, cứ mua thôi. Vương gia, đây là giá gấp 10 lần đó. Cho dù là ở kinh thành cũng không đến mức vô lý như vậy. Không sao, thiếu gì mua đấy. Bổn vương có tiền. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Cho dù tên vương gia ngốc này có ngốc đến đâu, cũng không đến mức làm kẻ ngốc như vậy chứ. Chẳng lẽ tên vương gia ngốc này thật sự không thiếu tiền? Vương gia của là giàu có. Đó là bổn vương nhổ một cọng lông chân cũng còn to hơn bắp đùi của ngươi. Chút tiền này tính là gì? Đừng nói là gấp 10 lần, cho dù là 20 lần, bổn vương cũng mua không cần nghĩ. Vương gia, ngài có thể đừng khoác lác nữa được không? Đây là giá gấp 10 lần đó. Chúng ta sẽ sớm tiêu hết gia sản mất. Bổn vương khoác lác chỗ nào? Chỉ là bạc thôi. Bổn vương muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Phát thông báo cho bổn vương, nói cho bách tính biết bổn vương có tiền, sẵn lòng bỏ ra giá gấp 10 lần mua hàng hóa Bắc Lương. Xem như bổn vương vì bách tính Bắc Lương đóng góp thêm một chút. Vương gia anh minh thần võ, coi tiền như rác. Tiểu nhân thay mặt bách tính Bắc Lương cảm tạ vương gia. Xem ra kế hoạch của ta đã hoàn toàn thành công. Tên vương gia ngốc này trúng kế rồi, phải nhanh chóng báo cho mọi người, biết đâu còn kiếm thêm được một khoản. Xong rồi, vương gia, ngài đã trúng gian kế của Ngụy Thông rồi. Giá gấp 10 lần, chúng ta sẽ sớm tiêu hết gia sản mất. Bổn vương đương nhiên biết gian kế của Ngụy Thông. Phá sản là không thể đâu. Bổn vương còn muốn kiếm đậm nữa kìa. Đại nhân, tin tốt. Có phải tên ngốc đó trúng kế rồi không? Đúng vậy, tiền vượng ta ra tay, một người bằng hai người đó. Tên vương gia ngốc đó đã đồng ý, sẽ lấy giá gấp 10 lần mua hàng hóa Bắc Lương. Cái gì? Tên ngốc đó đồng ý rồi? Tên vương gia ngốc này đúng là điên rồi. Điên rồi chẳng phải càng tốt sao? Lão Phù cũng từng nghe nói, tên ngốc này ở kinh thành, ngay cả giá trị của bạc và vàng cũng không biết. Nhưng mặc kệ hắn điên hay không, chỉ cần hắn tự tìm đến, Lão Phù sẽ không tha cho hắn đâu. Truyền lời xuống, tất cả hàng hóa mà tên ngốc đó cần, bán cho hắn với giá gấp 10 lần. Lão Phù chỉ muốn biết hắn rốt cuộc có bao nhiêu bạc. Đại nhân, lỡ như tên ngốc này không có tiền thì sao? Giết người thì đền mạng, nợ nần thì trả tiền. Ở Bắc Lương chưa ai dám nợ tiền của Lão Phu.
Vương gia. Vương gia, theo lời ngài dặn, chúng ta đã thu mua hàng hóa ồ ạt ở Bắc Lương, đều thanh toán với giá gấp 10 lần. Đây đều là nợ viết dưới danh nghĩa của ngài, chỉ là mấy tờ giấy nợ thôi mà. Cứ để đó đi. Vương gia, ta thật sự không hiểu rốt cuộc chàng muốn làm gì. Nhiều giấy nợ như vậy. Hơn nữa, rất nhiều giấy nợ sắp đến hạn rồi. Chúng ta bây giờ lấy đâu ra bạc mà trả? Trả tiền? Bản vương khi nào nói phải trả tiền? Vương gia không trả tiền, chẳng lẽ muốn quyệt nợ sao? Tiền này là bản vương mượn bằng bản lĩnh. Dựa vào cái gì mà phải trả? Chẳng lẽ sự anh minh trước đây của vương gia đều là giả, bây giờ lại ngốc trở lại rồi? Nhiều tiền như vậy, bách tính sẽ san bằng vương phủ đó. Vương phi, đừng giận mà. Bản vương chỉ đùa với nàng thôi. Vương phi, nàng có muốn đánh cược với bản vương không? Nếu có người thay bản vương trả tiền, thì tối nay nàng sẽ... Vương gia, đến lúc nào rồi mà chàng còn không đứng đắn như vậy? Ai nói ta không đứng đắn? Chẳng lẽ vương phi không dám đánh cược với bản vương? Được. Nếu như thật sự có người thay chàng trả tiền, thiếp trả tiền. Trả tiền, tiền mồ hôi nước mắt của ta. Mau trả tiền. Nợ nần trả tiền là lẽ đương nhiên. Lý Chính Dương, ngươi trả lại cho chúng ta tiền mồ hôi nước mắt đi. Thiên tử phạm pháp, cũng như thứ dân. Ngươi đừng tưởng ngươi là vương gia mà chúng ta không làm gì được ngươi. Hôm nay ngươi không trả tiền, chúng ta sẽ phá sập vương phủ này. Trả tiền, trả tiền, trả tiền. Trả tiền, thấy chưa? Bản vương đã nói sẽ có người đến trả tiền cho bản vương mà. Không phải là đến rồi sao? Tránh ra. Mời đại nhân. Làm cái gì? Làm gì vậy? Dám vây công vương phủ, các ngươi còn coi vương pháp ra gì? Không phải tiểu nhân to gan, mà là... Ngài xem, vương gia nợ nần không trả, chúng ta thật sự không còn cách nào khác mới phải dùng hạ sách này. Mong đại nhân làm chủ cho dân chúng. Đại nhân làm chủ cho dân chúng. Làm chủ cho chúng ta, đại nhân. Vương gia, nợ nần trả tiền là lẽ đương nhiên. Vương gia nợ thương hộ nhiều bạc như vậy, lão phu sợ rằng cũng không thể giúp vương gia xoay sở được. Ngụy Thông, ngươi đừng tưởng ta không biết. Đám người này đều thông đồng với ngươi. Vương phi thật là oan uổng cho ta mà. Nếu vương phi không cần lão phu quản nữa, thì lão phu sẽ không quản nữa. Trả tiền, giết người đền mạng. Nợ nần trả tiền. Lý Chính Dương, trả tiền. Ai dám lấy tiền mồ hôi nước mắt của lão tử liều mạng với hắn. Trả tiền, trả tiền, trả tiền. Tránh ra. Vô lễ, bản vương ở đây. Ai dám làm càn? Vương gia nghĩ kỹ rồi, chuẩn bị trả tiền cho chúng ta rồi sao? Ta nói cho người biết, tiền của mọi người, người không được thiếu một xu nào đâu. Ai nói không trả tiền? Chỉ là các ngươi trả tiền cho bản vương, chứ không phải bản vương trả tiền cho các ngươi. Đây là đạo lý gì chứ? Vương gia, ngài đang đùa gì vậy? Trên giấy nợ trắng mực đen đều viết tên của ngài đó. Mấy tờ giấy nợ còn con thì tính là gì? Nói thật cho các người biết, 99% lương thực ở Bắc Lương đều nằm trong tay bản vương. Lương thực ở Bắc Lương chỉ đủ cho các ngươi ăn trong 3 ngày thôi.
Cái gì? 3 ngày. Lương thực ở Bắc Lương đều bị ngươi mua hết rồi sao? Phế vật. Sao ngươi lại bán hết lương thực rồi? Đại nhân, ai ngờ tên vương gia ngốc nghếch này lại mua hết cả. Thật là hỗn trướng. Ra là vậy. Vương gia thật là mưu trí. Không hổ là chủ nhân của chúng ta. Lương thực trong thành đều bị thu hết rồi. Vậy chúng ta ăn gì đây? Không có hàng chúng ta còn sống được. Nhưng không có lương thực chúng ta đều sẽ chết đói mất. Đúng vậy. Bây giờ mạch sống của Bắc Lương bị Yến Vương nắm giữ. Vương gia cho chúng ta cơm ăn thì chúng ta mới có cơm. Vương gia không cho thì chúng ta không có cơm ăn đó. Lẽ nào đây là kế hoạch của vương gia? Nhưng chuyện này bắt đầu từ khi nào? Ta lại không hề phát hiện ra. Chẳng trách vương gia về mặt nắm chắc phần thắng nhất định phải cá cược với ta. Nhưng ván cược này cũng quá xấu hổ rồi. Vương phi, đừng quên điều kiện đã hứa với bản vương. Không sai, bản vương đây lòng dạ nhân từ. Sợ các người chết đói nên bán lương thực giá rẻ cho các ngươi. Gấp 100 lần thì sao? Cái gì? Gấp 100 lần? Ngươi không phải đang cướp à? Vậy ngươi tưởng ta đang làm gì? Vương gia, giá gấp 100 lần này mọi người thật sự không mua nổi. Nhờ vào người đó. Vương gia, ngài đại nhân đại lượng, xin tha cho chúng ta đi. Tha cho chúng ta đi. Rẻ hơn chút đi. Không mua nổi thì thôi. Ta có ép các người mua đâu. Nhưng thấy mọi người đáng thương như vậy, ta đây đại phát từ bi. Chỉ cần 100 người đầu tiên đến chỗ ta mua lương thực sẽ được ưu đãi nhé. Ta có tiền. Ta đến mua, ta mua. Con ngần người ra đó làm gì? Đi, ta mua, ta có tiền. Vương phi, thay xong chưa? Ta đây đợi không nổi rồi. Vương gia, thực sự muốn thay bộ này sao? Đương nhiên, đã cược thì phải chịu thua. Vương phi muốn quyệt nợ sao? Thay thì thay. Vương gia, thiết thay xong rồi. Vương gia, ngài đừng nhìn ta chằm chằm như vậy. Vương phi, nàng có biết nàng đang phạm tội không? Phạm tội? Thần thiếp phạm tội gì? Tiểu yêu tinh ăn mặc gợi cảm như vậy chính là đang đốt lửa trong lòng ta. Chẳng lẽ không phải phạm tội sao? Xem ta tối nay hàng yêu phục ma thế nào. Ngụy Thông và Lý Chính Dương, hai con cậu đó cắn nhau chưa? Bệ hạ, sớm đã cắn nhau rồi. Chắc hẳn rất nhanh sẽ có tin tốt truyền về thôi. Bệ hạ, mật báo từ Bắc Cương. Sao vậy? Chẳng lẽ hai con chó đó không cắn nhau sao? Bệ hạ, cắn thì có cắn rồi. Nhưng Ngụy Thông căn bản không phải đối thủ. Trương Thiên Sư, một trong 3 tay sai của Ngụy Thông, lấy danh nghĩa hạ thần bắt Yến Vương tự vẫn. Kết quả bị Yến Vương dìm chết tươi. Tiền Vượng dùng cục diện tiền quỷ đầy cối xay tính kế Yến Vương. Kết quả lại để Yến Vương kiếm được cả chục triệu, tổn thất thảm trọng. Ngụy Thông, tên phế vật này, chấm nuôi hắn bao nhiêu năm vô ích. Thấy chấm nói với hắn, nếu hắn còn không giết được Lý Chính Dương tên ngốc này, chấm sẽ giết hắn. Tuân lệnh, bệ hạ. Thật là phế vật. Cái gì mà tiền quỷ đẩy cối xay chứ? Đến cả tiền vốn liếng của lão tử cũng mất sạch. Đại nhân, ai ngờ được tên vương gia ngốc nghếch này lại có thể mua hết sạch lương thực chứ? Không thể tiếp tục chơi trò trẻ con với tên ngốc này được nữa. Dùng quyền lực bóp chết tên ngốc này. Lập tức thông báo cho Hắc Tâm Hồ và kỵ binh Bắc Mãng.
Lần này, nhất định phải khiến Lý Chính Dương tan xương nát thịt. Tuân lệnh, đại nhân. Hắc Tâm Hổ là do chúng ta nâng đỡ, nhưng liên hệ với kỵ binh Bắc đó là phản quốc đó. Chỉ cần có thể giết được Lý Chính Dương, lão phu sẽ không tiếc bất cứ giá nào. Bắn giỏi lắm. Đáng tiếc một người đàn ông cứng cỏi lại nhận một con cẩu làm chủ. Ngươi nói gì? Ta nói một người đàn ông cứng cỏi lại nhận một con cẩu làm chủ. Đáng tiếc, đáng tiếc. Yến Vương, ngươi tự tiện xông vào quân doanh là tội chết. Cho dù ta giết người tại chỗ, triều đình cũng không quản được ta. Ngươi đâu? Vương gia, lần này xong rồi. Bị người bắt gọn trong dọ rồi. Quân doanh, ngươi cũng xứng gọi là quân nhân. Ta thấy đám quân Bắc Lương các người, ngay cả đội quân đương tử dưới tay ta cũng đánh không lại. Các người Á chỉ là một đám phế vật. Phế vật. Yến Vương, ngươi quá cản rỡ rồi. Sỉ nhục quân Bắc Lương ta cho ngươi đền mạng. Bản vương cũng chỉ nói sự thật thôi. Nếu ngươi không phục, bản vương cho ngươi một cơ hội. Nếu ngươi đánh thắng được Mộc Lan, hôm nay bản vương mặc người xử trí. Quân đương tử còn con, không tự lượng sức. Nói đi, ngươi muốn thách đấu ai? Yếu quá. Mấy người các ngươi cùng lên đi. Cùng lên. Ngươi đang ăn nói ngông cuồng gì vậy? Vương gia, quân Bắc Lương dũng mãnh thiện chiến. Dù Mộc Lan có lợi hại đến đâu, cũng không thể đánh lại nhiều người như vậy. Ra tay nhẹ thôi. Đừng làm họ bị thương đến tính mạng. Con gần người ra đó làm gì? Người ta đánh đến tận cửa nhà rồi. Lên hết cho ta. Đừng làm mất mặt quân Bắc Lương. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Đây là vũ khí gì? Cẩn thận hết cho ta. 10 đánh 1. Chẳng lẽ còn đánh không thắng sao? Lên cho ta. Đứng lên hết cho ta. Đến lượt đàn ông các ngươi rồi. Nông cuồng. Vương gia, may mắn không làm nhục mệnh. Quân Bắc Lương thì sao? Chỉ cần có vũ khí của bản vương, đừng nói là một địch 10, ngay cả một địch 100, thì cũng chỉ có một chữ: thắng. Ta thua rồi. Người giết ta đi. Muốn chết đến vậy sao? Người thân là một quân nhân, không chết trên chiến trường, lại chết dưới mệnh lệnh của một con cẩu ngu ngốc. Vương gia, ngươi Bồ Đào Mỹ tiểu dạ quang bôi, giúp âm ti bà mã thượng thôi. Túy ngoại xa trường quân Mạc Tiếu, cổ lai chinh chiến kỷ nhân hồi. Ta vốn tưởng ngươi là hảo hán vang danh của Bắc Lương, không ngờ ngươi cũng là một kẻ hèn nhát. Giết ngươi, bẩn tay bản vương. Chúng ta đi. Vương gia, xin dừng bước. Là ta hồ đồ. Vương gia anh minh thần võ, Ngô Quảng từ hôm nay nguyện hiệu trung vương gia. Xin vương gia thu nhận. Bây giờ quay đầu vẫn chưa muộn. Bản vương sẽ thu nhận ngươi. Đợi trừ khử Ngụy Thông, sau này chức thứ sử Bắc Lương này ngươi ngồi. Đa tạ vương gia. Ngụy Thông táng tận lương tâm để giết ngài, không chỉ liên hệ với Hắc Tâm Hổ, còn cấu kết kỵ binh Bắc Mãng, chính là muốn đẩy ngài vào chỗ chết. Hắc Tâm Hổ. Vương gia, Hắc Tâm Hổ là đại ca thổ phỉ lớn nhất Bắc Lương, xưng có 10 vạn quân. Kỵ binh Bắc Mãng lại càng có thể một địch 10, cộng thêm quân Bắc Lương. Ngụy Thông đã đem tất cả át chủ bài đều bày ra hết rồi. Xem ra át chủ bài của Ngụy Thông cũng không ít. Nhưng lần này bản vương sẽ ăn sạch hết. Lý Chính Dương, Ngụy Thông mời chàng đến thứ sử phủ dự tiệc. Rõ ràng đây là một bữa tiệc hồng môn. Chàng đây chẳng phải là tự đi chịu chết sao? Tiệc hồng môn thì sao? Bản vương đã chuẩn bị vạn toàn rồi. Bữa cơm này bản vương ăn chắc.
Ta thật sự phục rồi. Coi như kiếp trước ta nợ chàng. Vương gia giá lâm. Hàn xá bừng sáng thêm. Ngụy đại nhân có lời mời, bản vương sao có thể không để mặt. Vương gia, mời ngài vào trong. Đây không phải là tiệc hồng bôn chứ? Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ thằng ngốc này biết hôm nay ta muốn động thủ với hắn? Chắc là không thể. Nếu thằng ngốc này biết, sao có thể còn chủ động đến đây chứ? Vương gia thật biết nói đùa. Đâu có tiệc hồng bôn nào. Thuần túy là vô căn cứ. Lão Phu trước đây tuy rằng có chút hiểu lầm nhỏ với vương gia, đó đều là chuyện đã qua rồi. Lão Phu hôm nay mời vương gia đến, chính là đặc biệt đến tạ tội với vương gia. Tạ tội. Nhưng Ngụy đại nhân, tạ tội thì phải có thái độ tạ tội. Như vậy, ngươi dập đầu 3 cái với bản vương. Láo xược. Yến Vương, sao ngươi có thể để đại nhân dập đầu với ngươi chứ? Đại nhân, chủ tử nói chuyện, cậu má xen mồm vào làm gì? Ngụy đại nhân, con cẩu nhà ông không nghe lời. Ta giúp ông dạy dỗ nó một chút. Ông không ngại chứ? Sao lại ngại chứ? Vương gia đánh hay lắm. Đúng rồi, vương gia, giờ không còn sớm nữa. Vương gia, mời vào trong. Lý Chính Dương, lão Phu nhịn ngươi một lúc. Đợi ngươi vào đến phủ thứ sử, lão Phu sẽ cho ngươi biết thế nào là chắp cánh khó thoát. Vương gia, mời vào trong. Ngụy đại nhân, ngươi có lẽ còn quên một chuyện. Trước khi vào cửa, ngươi còn chưa dập đầu 3 cái với bản vương đấy. Vương gia, lão Phu khuyên ngươi một câu, vẫn là đừng nên quá trẻ người non dạ. Ngụy Thông, ta nói lại lần cuối cho ngươi biết. Ngươi bây giờ ngoan ngoãn dập đầu cho bản vương 3 cái. Bản vương còn có thể cân nhắc chấp nhận sự tạ tội của ngươi, bằng không thì chúng ta đường ai nấy đi. Đáng chết, hôm nay nếu không lừa được Lý Chính Dương vào, sau này sợ là không có cơ hội này nữa. Vương gia, chẳng phải chỉ là 3 cái dập đầu thôi sao? Lão Phu dập là được chứ gì? Đại nhân. Ngụy đại nhân, ngài đang làm gì vậy? Ta đùa với ngài thôi mà. Sao ngươi lại làm thật thế? Vương gia, bây giờ có thể vào được chưa? Được, đương nhiên là được rồi. Vương gia, mời vào trong. Lý Chính Dương, tiếp theo sẽ là ngày giỗ của ngươi. Ngụy đại nhân, đây là ý gì vậy? Lý Chính Dương, ngươi quả nhiên là một tên ngốc. Ngươi tưởng ta thật sự sẽ ngoan ngoãn tạ tội sao? Lão Phu bây giờ sẽ nói cho người biết, đó chỉ là kế hoãn binh của ta thôi. Ta đã chuẩn bị từ lâu rồi. Hôm nay sẽ tiễn ngươi lên đường. Nói nhiều như vậy, chẳng phải chỉ là một bữa tiệc hồng môn thôi sao? Ngụy Thông, ngươi có lạc hậu quá không vậy? Đã là thời đại nào rồi, còn chơi trò này? Cái gì gọi là lạc hậu chứ? Chỉ cần phương pháp có tác dụng là được. Lý Chính Dương, thấy không? Quan tài này chính là đặc biệt chuẩn bị cho người đấy. Vương gia cẩn thận, người chính là Đại Huyền Yến Vương. Lão tử hôm nay sẽ dùng tim gan của người để nhắm rượu. Đại Huyền Yến Vương cũng chỉ có thế thôi. Nếu ngươi bằng lòng làm đô lệ cho bản công chúa, biết đâu bản công chúa vui vẻ, còn có thể tha cho ngươi một con đường sống. Hoàng thiên đương lập, phế tại Giáp Tý, Đồ Long Đại Cát. Lý Chính Dương, hôm nay chính là ngày giỗ của ngươi. Lý Chính Dương, ta đã nói với ngươi rất nhiều lần rồi, bảo ngươi đừng đến, ngươi nhất quyết đến. Bây giờ bị nhiều người bao vây như vậy, muốn chắp cánh cũng khó thoát rồi. Ngươi nói xem phải làm sao đây? Bao vây? Vương phi, nàng nhầm rồi, không phải bọn họ bao vây bản vương. Lão tử sớm đã nghe nói Yến Vương Lý Chính Dương là một tên ngốc, đến vàng với bạc cũng không phân biệt được. Lão tử vốn còn không tin
Hôm nay coi như được thấy rồi. Thì ra trên đời thật sự có người như vậy. Ngụy Thông, ta thấy 10 năm làm thứ sự của ngươi là uổng phí rồi. Đến một tên ngốc cũng không thu phục được. Thì ra Yến Vương lừng lẫy danh tiếng, lại là một tên ngốc. Nhưng cũng không sao, bản công chúa đang thiếu một nam nô. Nấp một chút cũng được. Hắc Tâm Hồ, đừng nói nhảm nữa. Lão phu mời ngươi đến không phải để xem kịch. Cái này không cần ngươi phải nói nhiều, chỉ cần tiền đến tay. Ở Bắc Lương này, không có người nào mà Hắc Tâm Hồ ta không giết được. Cái búa lớn của lão tử đã sớm đói khát lắm rồi. Bản vương đã nói rồi, bị bao vây không phải là chúng ta, mà là các ngươi. Hắc Tâm Hồ, bản vương đã nghe nói về ngươi rồi. Ngươi là đầu lĩnh của bọn thổ phỉ Bắc Lương. Bản vương cho ngươi một cơ hội cải tà quy chính. Chỉ cần ngươi thần phục bản vương có thể tha cho ngươi không chết. Tha cho ta không chết. Ngốc tử vẫn là ngốc tử. Lão tử lời nói nhảm với ngươi. Giết ngươi. Lão tử cũng thưởng thức một chút vương phi có mùi vị gì. Còn có 2 nữ thị vệ, vừa hay cho huynh đệ khai trai. Ngươi vô sỉ. Lão tử chính là vô sỉ đấy. Tiểu mỹ nhân, cứ chửi đi. Càng chửi hăng thì lát nữa càng có hứng. Cho dù là chết, ta cũng tuyệt đối không thể để tên xúc sinh này làm nhục. Huynh đệ còn ngơ ra đó làm gì? Giết thằng ngốc này cho ta. Vương phi xinh đẹp kia, bắt về cho ta. Lão tử hưởng trước. Từng người xếp hàng cho ta, dám sỉ nhục vương phi của ta. Muốn chết, lão tử đổi ý rồi. Giờ không chỉ muốn người chết, mà còn muốn ngươi nhìn lão tử chơi vợ ngươi thế nào. Còn ngơ ra đó làm gì? Bắt mỹ nhân kia về cho lão tử. Lý Chính Dương, đây chính là cái bẫy sinh tử mà ta dành cho ngươi. Lúc này dù có ngàn quân vạn mã, hôm nay không chỉ ngươi phải chết, mà 3 vị vương phi cũng phải chết. Đây chính là kết cục của việc chống đối ta. Xem ra nói chuyện tử tế với các ngươi không hiểu. Đã vậy, thì ta cho các người thấy thế nào là ngàn quân vạn mã. Trước mặt ta chỉ là cẩu má. Tiểu nhân bị ổi, dám dùng ám khí. Đây là vũ khí gì vậy? Sao lại có uy lực lớn như vậy? Hắc Tâm Hồ, ngươi vẫn chưa nhìn rõ tình hình sao? Vậy hôm nay ta sẽ dạy dỗ ngươi. Đại ca, ta chưa chết, ta chưa chết. Lý Chính Dương, ám khí của ngươi vô dụng rồi. Hắc Tâm Hồ, còn đứng đó làm gì? Mau giết chết hắn cho ta. Thằng nhãi danh, lão tử suýt chút nữa trúng kế ngươi. Lão tử cứ tưởng ám khí của ngươi lợi hại lắm, hóa ra chỉ là hổ giấy. Còn ngơ ra đó làm gì? Tiếp tục xông lên cho ta. Vương gia, chúng ta nên làm gì bây giờ? Đừng vội, cứ để đạn bay thêm chút nữa. Chuyện gì thế này? Ta vừa nãy nhìn rất rõ ràng. Hắn đâu có động tay, sao có thể giết người được? Yêu pháp, nhất định là yêu pháp. Ngụy Thông, đồ vương bát đàn, muốn hại chết lão tử, không thể nào. Tử bất ngữ, quái lực loạn thần. Trên đời này vốn dĩ không có yêu quái, càng không có yêu thuật. Rõ ràng là ám khí như của ngươi. Đúng, suýt chút nữa bị tên ngốc này lừa rồi. Lý Chính Dương, lão tử không tin ám khí của ngươi vô tận. Thật sao? Vậy bây giờ thì sao? Cái đầu của ngươi, đầu của lão tử vẫn còn nguyên mà. Đây là cái gì? Đây là cái quỷ gì? Đây là thiệp mời của Diêm Vương. Ngươi ở Bắc Lương làm nhiều việc ác. Diêm Vương mời ngươi xuống địa phủ uống trà. Tha cho ta. Vương gia, Yến Vương, ngươi tha cho ta đi. Ngụy Thông, tất cả là do Ngụy Thông. Hắn bảo ta giết ngươi. Cho ta 1 triệu lượng. Đây là tiền đặt cọc, ta không cần nữa, trả lại cho ngươi. Cầu xin ngươi tha cho ta. Cầu xin ngươi tha cho ta một giờ. Ngươi mới biết quỳ sao? Ta vẫn thích người trước đây hơn cái vẻ ngông cuồng bất trị. Hắc Tâm Hồ đã chết. Ngụy Thông, đến lượt ngươi rồi. Ma cô trung quy vẫn là ma cô, vĩnh viễn không thành đại sự. Lý Chính Dương, dù chết một Hắc Tâm Hồ, nhưng ta vẫn còn quân Bắc Lương và tinh nhuệ Bắc Mãng.
Hôm nay người vẫn khó thoát khỏi cái chết. Thật sao? Quân Bắc Lương là người của ngươi sao? Lý Chính Dương, ngươi nói vậy là có ý gì? Toàn thể tướng sĩ Bắc Lương thể chết trung thành với Yến Vương. Cái gì? Ngô Quảng, ngươi dám phản bội đại nhân? Ồn ào! Đi cùng với loại tiểu nhân như ngươi, đơn giản là sỉ nhục của Ngô Quảng ta. Hôm nay, ta sẽ dùng mạng của ngươi để chứng minh quyết tâm của quân Bắc Lương. Lý Chính Dương, ngươi lại sớm đã mua chuộc Ngô Quảng. Ta thật sự đánh giá thấp ngươi rồi, nhưng ta vẫn còn Bắc Mãng giúp đỡ. Ngươi có thể làm gì ta? Quả thật, Bắc Mãng xác định muốn đối đầu với ta sao? Yến Vương điện hạ nói đùa rồi. Hiện tại Bắc Lương lại rơi vào tay Vương gia. Tạ Na sao có thể đối đầu với Vương gia được chứ? Tạ Na, ngay cả ngươi cũng phản bội ta. Người Bắc Mãng chúng ta từ trước đến nay chỉ hợp tác với kẻ mạnh. Ngụy Thông, ngươi tưởng rằng bây giờ ngươi vẫn là chủ nhân của Bắc Lương sao? Lý Chính Dương, ta thật sự đánh giá thấp ngươi rồi. Sớm biết hôm nay, lúc ngươi đến Bắc Lương, ngày đầu tiên, ta nên nghĩ mọi cách giết người, láo xược. Dám ăn nói với Yến Vương như vậy, quỳ xuống. Lý Chính Dương, giết ta đi. Người chiếm cứ Bắc Lương, tự ý giết thứ sử. Hoàng đế sẽ không bỏ qua cho người. Người ở Bắc Lương ức hiếp dân lành, chèn ép buôn bán, chết như vậy quá hời cho ngươi rồi. Truyền lệnh xuống, 3 ngày sau xử trảm Ngụy Thông. Dạ. Ta làm ma cũng không tha cho ngươi. Ta ở địa ngục chờ ngươi. Vương gia vừa có dũng vừa có mưu, chớp mắt đã thành chủ nhân Bắc Lương. Người kỳ lạ như Vương gia thật sự là hiếm thấy trên đời. Bị người ta nói là đồ ngốc mấy chục năm, lại có người nói ta là kỳ nam tử. Thật khiến bản Vương thụ sủng nhược kinh. Vương gia lật tay thành mây, úp tay thành mưa, thật khiến Tả Na ngưỡng mộ không thôi. Tên Lý Chính Dương này vừa mới giải quyết Ngụy Thông, chớp mắt đã câu dẫn công chúa Bắc Mãng. Đúng là đồ lẳng lơ. Không ngờ bản Vương lại có sức quyến rũ lớn như vậy. Cô không phải nói còn muốn ta làm nô lệ cho công chúa sao? Vương gia chẳng phải đã biết rồi sao? Tà Na có một vấn đề nhỏ muốn hỏi Vương gia. Ám khí mà Vương gia vừa sử dụng rốt cuộc là gì? Lại có uy lực lớn đến vậy? Vậy bản Vương không nói thì sao? Vương gia không nói, sợ là không được rồi. Vương gia cẩn thận. Dừng tay, đao của bản công chúa vô cùng sắc bén, chém sắt như chém bùn. Nếu các người khiến ta vô tình làm Vương gia bị thương, vậy thì không hay chút nào. Người nói xem, Vương gia đúng là một mỹ nhân kế. Cô nghĩ cái này có thể uy hiếp được bản Vương sao? Vương gia hiểu lầm rồi. Tà Na chỉ là muốn biết ám khí đó là gì, để mở mang tầm mắt. Ta cuối cùng cũng biết vì sao Hoàng thượng thích chinh phạt phương Bắc rồi. Thì ra không phải vì mấy lô dê bò và nho khô kia. Con dao găm nhỏ bé của cô không uy hiếp được bản Vương. Lý Chính Dương, người không sợ chết sao? Chết. Cô có thể làm tổn thương được bản Vương sao? Đáng ghét. Tên Lý Chính Dương này rốt cuộc là ngốc thật hay giả ngốc? Chẳng lẽ thật sự cho rằng công chúa không dám ra tay sao? Không cho người thấy chút máu, người sẽ không biết sự lợi hại của bản công chúa. Có muốn bản Vương cho cô đâm thêm mấy nhát không? Rốt cuộc ngươi là ai? Yến Vương, Lý Chính Dương, Đại Huyền tương lai chi đế. Lý Chính Dương, ta khuyên ngươi thả ta ra. Nếu không phụ hán ta sẽ không tha cho người đầu. Uy hiếp ta, còn dám uy hiếp bản Vương. Đem con báo cái nhỏ này kéo xuống cho bản Vương. Bản Vương muốn đích thân thẩm vấn. Vương gia, ngài không sao chứ? Không sao, ai có thể làm tổn thương được bản Vương gia?
May mà bản vương mặc áo chống đạn từ trước, đạn còn không bắn thủng, sợ gì dao găm. Vương gia, ngài bây giờ giữ lại công chúa Bắc Mãng này, không sợ hậu họa vô tận sao? Ta giữ lại tự nhiên có đạo lý của ta. Vương phi, nàng ghen rồi sao? Ta chỉ là hảo tâm nhắc nhở vương gia một câu, cẩn thận cuối cùng lại nuôi ong tay áo. Nuôi ong tay áo, dù là hổ, ở chỗ ta nó cũng phải nằm im. Quả nhiên là một con hổ cái, bị trói rồi mà vẫn không yên phận. Xem tối nay bản vương thu phục người thế nào. Lý Chính Dương, ngươi là tên tiểu nhân bị ổi. Ngươi có bản lĩnh thì thả bản công chúa ra. Bản vương vất vả lắm mới bắt được cô, sao có thể thả cô ra được? Ngươi muốn làm gì? Làm gì? Vì công chúa đã thành tâm mời. Bản vương lại là người thích giúp đỡ người khác, sao có thể từ chối yêu cầu của công chúa? Lý Chính Dương, ta khuyên ngươi đừng làm bậy. Ta là công chúa Bắc Mãng, là viên minh châu sáng nhất thảo nguyên. Người ta muốn gả là một đại anh hùng đội trời đạp đất, tuyệt đối không phải là tên tiểu nhân bị ổi như người. Đều đã thành tù nhân của bản vương rồi, còn ở đó khoác lác. Hôm nay bản vương sẽ nếm thử đồ rừng xem sao. Đủ hoang dã, đủ cay. Lý Chính Dương, ngươi là tên hỗn đản bị ổi. Phụ hắn ta rất nhanh sẽ đến cứu ta thôi. Nếu ngươi dám làm dơ bẩn ta, phụ hắn ta tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Đến lúc đó đến ta sẽ mời ông ta uống rượu. Hay cho Lý Chính Dương, tối nay đã không nhịn được rồi sao? Đồ trăng hoa, còn lừa ta nói là tự có đạo lý, thật vô liêm sỉ. Bảo bối, bệ hạ, ở đâu vậy? Ở đây. Ta thấy nàng rồi. Đến đây, bệ hạ. Chỗ này đúng không? Ở đây này. Đến đây đi, bệ hạ. Đừng nghịch nữa. Ta ở đây này. Bệ hạ, thật là hư. Người ta còn muốn chơi mà. Ta cũng muốn chơi. Bệ hạ, mật báo từ Bắc Lương, Ngụy Thông bị Yến Vương đánh bại. Hiện tại Yến Vương đã tiếp quản toàn bộ Bắc Lương. Đồ vô dụng, toàn là đồ vô dụng. Ngụy Thông lại bị tên ngốc đó hạ bệ. Ngươi không phải nói bọn chúng cầu cắn cầu sứt đầu mẻ chán sao? Chuyện này là sao? Bệ hạ, xem ra chúng ta đã đánh giá thấp tên ngốc này rồi. Có lẽ lúc đầu không nên để hắn rời khỏi kinh thành. Bây giờ nói những điều này còn có ích gì? Nhưng đây cũng không hẳn là một chuyện xấu. Ngày mai ngươi lập tức đi Bắc Lương, truyền ý chỉ của trẫm, triệu Ngụy Thông về kinh chờ xét xử, triệu Yến Vương về kinh, tước bỏ binh quyền của hắn. Bệ hạ, nếu Yến Vương chống lại chiếu chỉ thì sao? Chống chỉ? Thiên hạ này, đất đai nào chẳng của vua, bờ cõi này, thần dân nào chẳng của vua. Kẻ nào nghịch ý trẫm, chết. Lại đây. Chúng ta tiếp tục chơi. Đáng chết. Đập chết hắn, đáng đời. Thưa toàn thể phụ lão hương thân. Bổn vương, Yến Vương của Đại Huyền, Lý Chính Dương, phụng chỉ đến trấn giữ Bắc Lương. Nhưng thứ sử Bắc Lương Ngụy Thông mê hoặc lòng người, bịa đặt hà thần, áp bức bách tính, hoành hành hương lý, cầu kết Bắc Mãng, nuôi dưỡng thổ phỉ. Hôm nay bổn vương thay trời hành đạo, bắt giữ Ngụy Thông, trả lại sự công bằng cho Bắc Lương. Hôm nay bổn vương cho phép các người có thủ báo thù, có oán báo oán. Vương gia làm như vậy
dân tâm Bắc Lương đều quy phục. Làm bộ làm tịch. Ngụy Thông, đồ xúc sinh. 5 năm trước, người mượn danh Tế Hà Thần, cướp đoạt con gái nhỏ của ta, nhưng Tế Hà Thần là giả. Làm nhục con gái ta là thật. Con gái ta mới 14 tuổi, ngươi lại nhẫn tâm hành hạ đến chết. Ngụy Thông, trả mạng con gái ta lại đây. Ngụy Thông, 3 năm trước, vì mỏ đồng Nam Sơn, người cầu kết Hắc Tâm Hổ, tàn sát hơn 1000 người ở Vương Gia Trang, bán mỏ đồng cho Bắc Mãng. Ta hận không thể ăn thịt ngươi, uống máu ngươi. Giết hắn đi, giết hắn đi. Đánh chết ngươi. Dừng. Đánh nữa là chết người đó. Ngụy Thông, hôm nay bổn vương sẽ dùng đầu của ngươi tế điện những bách tính Bắc Lương bị ngươi tàn hại. Chém cho ta, chém. Giết hắn đi. Đại khoái nhân tâm, đao hạ lưu người. Chuyện gì vậy? Chuyện gì vậy? Đây là... Bệ hạ sắp giết đầu các ngươi rồi. Giết đầu? Giết đầu là gì? Vương gia cẩn thận. Đây là đại thái giám số một bên cạnh cầu hoàng đế. Cầu thái giám Tào Chính Thuần, từ nhỏ tu luyện Thiên Cương Đồng Tử Công, thực lực cao thâm khó lường. Bệ hạ có chỉ. Quỳ xuống đi, quỳ xuống đi. Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu viết, giải Ngụy Thông về kinh thành chờ xét xử. Yến Vương Lý Chính Dương giao lại binh quyền Bắc Lương, lập tức hồi kinh khâm thử. Yến Vương điện hạ, tiếp chỉ đi. Thật là một tên cầu hoàng đế, nhanh như vậy đã nhắm đến Bắc Lương của bổn vương rồi. Nhưng ngươi cho rằng lần này bổn vương vẫn sẽ giống lần trước, giao ra ngọc tỷ sao? Sẽ giao Bắc Lương cho ngươi một cách vô ích sao? Lý Chính Dương, ngày chết của ngươi đến rồi. Ta là thua ngươi, nhưng ngươi cũng đừng hòng sống sót. Dù về đến kinh thành, ngươi cũng phải chết. Còn lão phu có lẽ còn có thể sống sót. Đáng ghét. Ngụy Thông vừa bị trừng trị theo pháp luật, sắp bị xử tử đến nơi, lẽ nào lại được cứu như vậy sao? Yến Vương gia, dù sao cũng chỉ là một vương gia. Thái giám kia mang đến là thánh chỉ, mối thù biển máu của Bắc Lương khó mà trả được. Con gái, cha xin lỗi con. Yến Vương còn không tiếp chỉ. Lẽ nào ngươi muốn kháng chỉ sao? Lý Chính Dương, để ngươi ức hiếp ta một phen, xem ngươi làm sao đây. Ngươi, sao ngươi dám giết ta? Vương gia, Lý Chính Dương, người to gan thật. Ngươi muốn tạo phản sao? Tào Công Công nói lời này là sao? Bản vương khi nào nói muốn tạo phản? Bản vương tiếp chỉ. Tào Công Công, được chưa? Ngươi, Lý Chính Dương, ngươi tưởng rằng chiếm được Bắc Lương là vô địch thiên hạ sao? Không biết giữ mình chờ thời, sớm muộn gì cũng chết. Tốt, tốt, tốt.
hay cho một Yến Vương, thật là lanh lợi. Lý Chính Dương, mặc ngươi hoa ngôn xảo ngữ thế nào, cũng không che đậy được sự thật ngươi kháng chỉ bất tuân. Bệ hạ có chỉ, nếu Yến Vương kháng chỉ bất tuân, thì xử tử tại chỗ. Thiên Cương Đồng Tử Công. Vương gia cẩn thận. Các người chính là trọng phạm bị triều đình truy nã, giữ nghiệt Tam Vương. Hải Đường Mộc Lan không chịu nổi một kích. Yến Vương điện hạ, người tư tàng trọng phạm triều đình, chứng cứ rành rành. Giá gia sẽ giết người ngay bây giờ. Giết ta. Một lão thái giám cũng dám làm cản trước mặt bản vương. Hôm nay bản vương sẽ giết người trước, rồi Nam Hạ Cầm Long tìm thằng xúc sinh Lý Kiến Văn tính sổ. To gan, ngươi dám nhục mạ bệ hạ. Hôm nay ta nhất định phải lột da rút gần người. Lão thái giám, cả đời ở trong cung, ngay cả mùi vị đàn bà cũng chưa từng để còn dám ra vẻ trước mặt bản vương. Hôm nay bản vương sẽ cho người biết cái gì gọi là thiên hạ võ công, hỏa lực tối cao. Đạn cũng đỡ được. Khó trách lũ cẩu các cắt này mấy chục năm rồi không súng không đạn. Ngươi dùng loại vũ khí này mới giết được Chu Bảo, cướp được Bắc Lương sao? Đáng tiếc, trước mặt Thiên Cương Đồng Tử Công của ta đều vô dụng. Đợi đã, ta có chuyện muốn nói. Dừng lại, bản vương có chuyện muốn nói. Đây là 5 triệu lượng. Bản vương mua cho mình một con đường sống. 5 triệu lượng. Nghe nói đám thai dám đáng chết này thì không súng không đạn, nhưng thích tích trữ tiền. Không biết tích trữ tiền để làm gì. Tào Công Công, chỉ cần ngươi không giết ta, 5 triệu lượng này đều là của ngươi. Lý Chính Dương nói ngươi ngốc. Ngươi thật là ngốc. Giết ngươi, chẳng phải số tiền này đều là của ta sao? Tào Công Công, ngươi không kiểm tra sao? Ngươi không sợ ta đưa cho ngươi ngân phiếu là giả sao? Đây là cái gì vậy? Vương gia, Tào Công Công đâu? Đây đường đều là. Đáng chết, lại để thằng ngốc này lật bàn rồi. Chư vị phụ lão hưởng thần Bắc Lương, bản vương đến Bắc Lương chỉ làm 3 việc. Chính là công bằng. Công bằng, vẫn là công bằng. Sau này ai còn dám ức hiếp các ngươi, bản vương là người đầu tiên không đồng ý. Yến Vương uy vũ, Yến Vương uy vũ. Vương gia, hiện tại Tào Chính Thuần đã chết, nhưng ta lo rằng cầu hoàng đế kia sẽ không bỏ qua. Chúng ta nên sớm có tính toán mới phải. Đừng sợ, bản vương gia hiện tại binh hùng tướng mạnh, cho nên nói gặp chuyện chúng ta cứ. Hải Đường, Mộc Lan, các ngươi sao vậy? Thiên Cương Đồng Tử Công của Tào Thái Giám quả nhiên lợi hại. Vương gia, ta và Hải Đường chỉ sợ không xong rồi. Không phải, lúc nãy không phải vẫn khỏe sao? Sao bây giờ lại không xong rồi? Các ngươi là cánh tay phải của bản vương, các ngươi không thể xảy ra chuyện gì. Vương gia,
Hiện giờ ngài đã hoàn toàn nắm giữ Bắc Lương. Chúng ta dù chết cũng coi như có giao phó với Tam Vương rồi. Bổn vương không cho phép các người chết. Nhất định có cách cứu các người. Người đâu? Người đâu? Cũng không phải là không có cách. Chỉ là gì chứ? Đến lúc nào rồi các người còn không nói. Chỉ cần có thể chữa khỏi cho các người, vương không tử nan. Vương gia, ta và Hải Đường tu luyện Huyền Âm Binh Ngọc Công, giờ bị Cao Thái giám phá bằng Thiên Cương Đồng Tử Công. Nhưng chỉ cần có thể âm dương kết hợp thì có thể khiến công lực của chúng ta hồi phục lại, thậm chí còn có thể tiến thêm một bước. Âm dương kết hợp, vậy chẳng phải là đã như vậy, bổn vương nghĩa bất dung từ. Cái này bổn vương nhất định phải giúp. Ai cũng đừng hòng cản bổn vương. Vương gia, ngài không cần thấy khó xử. Nếu ngài thật sự không muốn thì bổn vương khi nào nói không muốn. Đùa à? 4 người đẹp eo thon rắn chuẩn, ai mà không muốn? Chẳng phải là đồ ngốc sao? Vương phi, thân phận chúng ta thấp kém. Xin người yên tâm, sau hôm nay, Vương phi, sau hôm nay ta và Hải Đường sẽ quên chuyện này. Về sau tuyệt không nhắc lại. Các người nghĩ Vương phi là người thế nào chứ? Bất kể là vì lý do gì, một khi bổn vương đã muốn các người, từ nay về sau người chính là người của bổn vương. Vương phi thông tình đạt lý, sao lại ghen tuông với các người? Đang nói phải không, Vương phi? Đáng chết Lý Chính Dương, đã nói hết những lời ta muốn nói. Ta còn có thể nói gì nữa? Các người cũng đã theo vương gia lâu như vậy rồi. Ta biết tâm ý của các người đối với vương gia. Vậy thì chúng ta sau này chính là người một nhà. Mau cảm ơn Vương phi đi. Cảm ơn Vương phi. Còn ta nữa, ta còn chưa đồng ý mà. Ngươi làm gì vậy? Thả ta ra, Lý Chính Dương, đồ hoa tâm đại củ cải. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Hỏa Hỏa Vũ, vương gia. Bộ đồ này là ai cho các người vậy? Là Vương phi cho chúng ta. Vương phi nói vương gia nhất định sẽ thích. Thích. Bổn vương rất thích. Cái này còn kích thích hơn cả minh tinh hành động. Minh tinh hành động. Cô ấy chính là nữ tử biết võ công. Hỏa Vũ và Xuân Lệ đều là minh tinh hành động. Hỏa Vũ giỏi cưỡi ngựa bắn cung, còn Xuân Lệ giỏi thổi sáo gầy đàn. Đều là cao thủ võ công. Vương gia, Mộc Lan cũng giỏi cưỡi ngựa bắn cung. Hải Đường tuy không giỏi thổi sáo gầy đàn, nhưng vì vương gia có thể học. Vậy tối nay bổn vương sẽ dạy dỗ các người thật kỹ, cố gắng để các người sớm ngày trở thành minh tinh hành động thực thụ. Xin vương gia thương xót, xin vương gia thương xót. Lý Chính Dương, ta khuyên người tốt nhất nên thả ta ra. Nếu không đợi phụ hãn ta 30 vạn đại quân đến, người ngay cả cơ hội làm nam nô cho công chúa ta cũng không có. Bổn vương không phải đã nói rồi sao? Nhạc phụ đến, ta mời nhạc phụ uống rượu mừng. Người đến lúc đó đừng bị 30 vạn đại quân của phụ hán ta dọa cho tè ra quần là được. Có tè ra quần hay không, cô còn không rõ sao? Ai hôm trước kiều rách cả cổ họng hả? Người vô sỉ. Đáng chết Lý Chính Dương. Bổn công chúa nhất định sẽ biến ngươi thành nam đô của ta. Đến lúc đó
Bổn công chúa sẽ đem những sỉ nhục này trả lại hết cho người. Vương gia, đại sự không ổn rồi. Thác Bạt Hùng dẫn 30 vạn đại quân đã đến dưới thành, muốn giao ra Tà Na công chúa, nếu không sẽ san bằng Bắc Lương. Lý Chính Dương, người cút ra đây cho ta. Phụ hãn, con ở đây, mau đến cứu con. Lý Chính Dương, tên vương bát đàn, dám làm nhục con gái của bổn vương. Bổn vương muốn bắt ngươi băm thây vạn đoạn. Nhạc phụ à? Nói gì vậy? Nghe không rõ ạ. Được rồi, được rồi. Nhạc phụ, con chăm sóc con gái ông rất tốt. Ông dẫn nhiều người như vậy, đây là muốn đưa của hồi môn cho ta sao? Lý Chính Dương, giao công chúa Tà Na ra đây. Nếu không thì 30 vạn đại quân Bắc Mãng của ta sẽ san bằng Bắc Lương của ngươi. Cái người này là ai vậy? Sao lại ngông cuồng như vậy? Vương gia, người này là Bắc Mãng đệ nhất dũng sĩ Ba Đổ Lỗ, người theo đuổi công chúa Tà Na, thần dũng vô địch, nghe nói có thể bắt sống hộ báo. Quân Bắc Lương ta từng nhiều lần bại dưới tay người này. Người này là đại địch của Bắc Lương ta. Ba Đổ Lỗ. Lý Chính Dương, ta đã nói rồi mà, 30 vạn đại quân Bắc Mãng của ta lúc nào cũng có thể kéo đến dưới thành. Nếu ngươi bây giờ thả ta ra, rồi đưa cho ta lương thực và quân nhu, ta có thể khuyên phụ vương lui binh. Nếu không thì, không phải. Cái tên Ba Đổ Lỗ đó, sao dám ngông cuồng với bản vương như vậy? Lý Chính Dương, ta đây là đang cứu ngươi. Bắc Lương của ngươi được mấy cân mấy là dám chống lại 30 vạn đại quân của ta. Ngươi đây là tự tìm đường chết. Vương gia, ta đã nói không sai. Chúng ta vất vả lắm mới khống chế được Bắc Lương. Ta thấy nhẫn một chút trời cao biển rộng, lùi một bước sóng yên biển lặng. Lùi. Ta chưa đến Bắc Lương đã nhẫn nhịn chịu đựng rồi. Ta đến Bắc Lương rồi, giết Ngụy Thông rồi còn nhẫn nhịn chịu đựng. Cái Bắc Lương này chẳng phải là ta đến uổng công sao? Cái tên Ba Đổ Lỗ đó phải không? Bản vương nói cho người biết, nữ nhân của ngươi bản vương muốn rồi. Có bản lĩnh thì đến cướp lại từ tay bản vương đi. Lý Chính Dương, người đổ hỗn trướng, giữa Thanh Thiên Bạch Nhật, sao đều là phu thê già rồi, hôn một cái thì sao? Ta để mặt cô yên tâm, 30 vạn đại quân Bắc Mãng này ta sẽ miễn cưỡng mà tha cho chúng một con đường sống. Lý Chính Dương, người sẽ hối hận. Bản vương làm việc chưa bao giờ hối hận. Cô cứ nhìn cho kỹ, xem bản vương đại thắng như thế nào. Lý Chính Dương, người đổ hỗn trướng. Ta còn chưa từng nắm tay công chúa Tà Na, ngươi lại dám. Hả hãn, Ba Đổ Lỗ xin mệnh. Ta muốn công phá Bắc Lương thành, cứu công chúa Tà Na. Tốt, chuẩn rồi. Bắt cho bản vương cái tên hỗn đản này. Bản vương muốn đem hắn lột ra rút gân từng lớp. Nghe nói có một loại gọi là thái giám. Bắt hắn về cho bản vương. Bản vương muốn thiến hắn 100 lần, cho hắn làm thái giám. Tứ đại kim cương, cho ta công thành. Bắn tên. Là tứ đại kim cương dưới trướng Ba Đổ Lỗ. Nghe nói đao thương bất nhập. Ba Đổ Lỗ sở dĩ trở thành đệ nhất dũng sĩ Bắc Mãng, tứ đại kim cương công lao rất lớn, đao thương bất nhập. Vậy thì thử xem khẩu súng của bản vương thế nào. Cái gì mà cầu thị Yên Vương? Ta thấy người bị chúng ta dọa cho ngốc rồi thì có. Chỉ với cái đống đồng nát sắt vụn này, ông đây cho người đánh cả ngày, người cũng đừng hòng phá được phòng ngự của ông. Cái gì mà cầu thị Yên Vương? Ta thấy chỉ là hư trương thành thế thôi.
Tứ đại kim cương, phá cho ta cái cổng thành rách nát này. Hôm nay ta muốn san bằng lương thành, tắm máu vương phủ. Vương gia, bây giờ phải làm sao? Nhỡ đâu cổng thành bị phá, đại quân Bắc Mã ùa lên, chúng ta xong đời rồi. Lý Chính Dương, bây giờ ngươi biết sợ rồi chứ gì? Bản công chúa cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Chỉ cần ngươi bằng lòng quỳ xuống, cầu bản công chúa làm chủ nhân của ngươi. Biết đâu, bản công chúa còn bằng lòng giúp ngươi thêm một lần nữa. Lui. Trong từ điển của bản vương không có chữ lui này. Hôm nay ta sẽ cho chúng nếm thử tài bắn súng của bản vương. Một điểm hàn mang đến trước, sau đó súng ra như rồng, nhất thương phá không. Đây là vũ khí gì? Lại có thể giết chết tứ đại kim cương của ba đổ lỗ, càn khôn nhất tốc thiên hạ du, nguyệt như câu nan biệt cầu, nhị thương phong lưu. Là ai? Ai đã giết thuộc hạ của ta? Có bản lĩnh thì ra đây. Thư hương bách vị có bao nhiêu? Thiên hạ ai xứng bạch y? Đệ tam thương, vô song. Ta đầu hàng, ta không muốn chết. Tha cho ta một mạng. Thương tự du long vạn binh thủ, mệnh nhược hoàng tuyền bất hồi đầu. Đệ tứ thương, Bạch Long. Còn ai nữa? Là ngươi giết tứ đại kim cương. Rốt cuộc đã dùng âm mưu quỷ kế gì? Lão trượng nhân, bản vương cho ngươi cơ hội cuối cùng. Bây giờ lui binh, bản vương có thể bỏ qua chuyện cũ. Nếu không, dù ngươi là lão trượng nhân của bản vương, ta đối với ngươi cũng chỉ có bất kính thôi. Lý Chính Dương, ta mặc kệ ngươi dùng thủ đoạn gì giết thuộc hạ của ta, nhưng ngươi có thể giết được Bắc Mã 30 vạn đại quân sao? Khả hãn, Lý Chính Dương có vũ khí bí mật, uy lực cực lớn, tứ đại kim cương đều bị hắn giết. Nếu chúng ta có được vũ khí này, chẳng phải là thiên hạ vô địch sao? Đến lúc đó, người chính là từ xưa đến nay Thiên Khả Hãn mạnh nhất. Thiên Khả Hãn? Không tệ. Chỉ cần nắm giữ loại vũ khí này, thiên hạ còn ai là đối thủ của bản Hán? Bản Hán sẽ là người có lịch sử. Thiên Khả Hãn mạnh mẽ nhất. Lý Chính Dương, muốn bản Hán lui binh, trừ phi ngươi giao ra vũ khí và thả con gái ta ra. Nếu không, bản Hán sẽ mang theo 30 vạn đại quân san bằng thành trì. Lão trượng nhân, ông thật là tinh mắt. Bản vương nếu không cho thì sao? Thứ bản Hán muốn, chưa có gì là không có được. Nếu ngươi không cho, vậy bản Hán sẽ tự mình đến lấy. Đại quân Bắc Mã nghe lệnh, cho bản Hán san bằng Bắc Lương. Công thành, xông lên. Vương gia, đại quân Bắc Mãng thật sự muốn công thành rồi. Vương không thể nhục, chỉ có Yến Vương chết trận, không có kẻ hèn nhát quỳ xuống cầu xin. Huynh đệ, thời khắc bảo vệ đất nước đã đến. Quyết chiến với bọn man dợ Bắc Mãng. Bảo vệ đất nước, quyết chiến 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 Bắc Mãng. Lý Chính Dương, ngươi đúng là đồ ngốc. Ngươi không thể cúi đầu với phụ Hán ta sao? Lý Chính Dương, lần này ngươi chết chắc rồi. Dám cắm sừng ta, ta sẽ cho ngươi chết không toàn thây. Tôn nghiêm chỉ ở trên lưỡi kiếm, chân lý chỉ ở trong tầm bắn của đại bác. Lão trượng nhân, ngươi bây giờ vẫn chưa nhìn rõ cục diện sao? Hôm nay ta sẽ cho ngươi nhìn rõ. Nhị doanh trưởng, kéo thần uy hỏa pháo của ta lên. Hải bẩm vương gia, hỏa pháo doanh Bắc Lương đã tập kết xong. Xin hạ lệnh, hải pháo. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Rồi, 30 vạn đại quân xung phong của chúng ta chết hết rồi. Vũ khí của Bắc Lương quá lợi hại, chúng ta căn bản không phải đối thủ. Cái gì? Toàn bộ chết hết rồi sao?
Người nói lại lần nữa xem. Đại quân của chúng ta toàn bộ bị pháo nổ chết rồi. Chúng ta căn bản không phải đối thủ. Sao có thể như vậy? Bắc Lương sao lại có vũ khí lợi hại như vậy? Đó là 30 vạn đại quân đó. 30 vạn đại quân đó. Lão Trượng Nhân, đầu hàng đi. Các người đã không còn sức phản kháng nữa rồi. Các người lại không đầu hàng sao? Vậy bản vương sẽ... Vương gia, ta nguyện khuyên phụ hãn đầu hàng. Xin vương gia dừng pháo kích. Tà Na, cô thật sự nguyện ý thuyết phục lão Trượng Nhân đầu hàng sao? Đúng vậy, Tà Na đã hiểu rõ. Vương gia là chân long giáng thế, thần uy vô địch. Bắc Mãng từ nay về sau nguyện hiệu chung vương gia. Xin vương gia cho một cơ hội. Nếu Tà Na đã nói như vậy, bản vương sẽ cho người một cơ hội. Nếu người khuyên được lão Trượng Nhân đầu hàng, vậy bản vương sẽ cho bọn họ một con đường sống. Vâng, vương gia. Phụ hãn, đầu hàng đi. Phụ hãn, đầu hàng đi. Vương gia là chân long giáng thế, chúng ta không phải là đối thủ của ngài. Đừng giãy giụa vô ích nữa. Con gái a, chiến binh Bắc Mạc không bao giờ đầu hàng. Lý Chính Dương, trả mạng cho ta. Ăn nói ngông cuồng, không phân biệt lớn nhỏ rồi à? Phụ hãn, người muốn Nam Nhi Bắc Mãng chết hết sao? Đầu hàng đi. Khả hãn, chúng ta đầu hàng đi. Thương vong của chúng ta quá lớn rồi. Bệ hạ, công chúa điện hạ nói đúng. Chúng ta đầu hàng đi. Yến Vương ở trên. Bắc Mãng đầu hàng rồi. Xong rồi. Xong rồi. Yến Vương uy vũ. Yến Vương uy vũ. Yến Vương uy vũ. Yến Vương uy vũ. Cái gì? Lý Chính Dương tên ngốc này không chỉ giết Tào Công Công, thậm chí còn chống lại cuộc tấn công của Bắc Mãng, còn chinh phục cả Thác Bạt Hùng của Bắc Mãng. Vậy chẳng phải bây giờ hắn đang có trong tay mấy chục vạn quân sao? Bệ hạ, Kiến Vương thế lớn khó lường, phải sớm loại trừ, nếu không chắc chắn sẽ thành đại họa. Còn phải ngươi nói sao? Một lũ vô dụng, đến một tên ngốc cũng không thu phục được. Lý Chính Dương, thúc thúc thần ái của trẫm, trẫm thật sự có chút xem thường ngươi rồi. Ngươi lại có thể gây ra sóng lớn như vậy. Xem ra trẫm không thể giữ ngươi lại được nữa rồi. Truyền ý chỉ của trẫm, lấy lý do đại tế Chu Niên Tiên Hoàng triệu Lý Chính Dương hồi kinh. Kính chào Yến Vương điện hạ. Bắc Mãng mắt mù, đắc tội điện hạ, xin vương gia thứ tội. Thôi đi, dù sao ngài cũng là nhạc phụ của ta mà. Lần này coi như xong. Ân tình của vương gia như mặt trời trên cao, dân Bắc Mãng khắc cốt ghi tâm. Khách sáo không cần nói. Bản vương biết lần này Bắc Mãng các ngươi tổn thất nặng nề, bản vương sẽ bồi thường cho các ngươi. Bồi thường? Vương gia, đây là vật gì vậy? Đừng quan tâm là gì, các người cứ nếm thử đi. Cha, Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. vị thật kỳ diệu, kết cấu phong phú, vị sữa đậm đà,
Hình như còn có chút vị trà. 还有点茶味儿。 Vương gia, đây rốt cuộc là cái gì vậy? Cái này à? Là trà sữa. Là dùng sữa, trà, đường trắng trộn lẫn, thêm các phụ liệu khác chế thành. Còn có món thịt bò khô này, các người cũng nếm thử đi. Vật này tuy nhỏ, nhưng hương vị độc đáo. Hình như là thịt bò, nhưng miếng nhỏ này lại rất no bụng. Ta ăn miếng nhỏ này, lại không cảm thấy đói nữa. Nhưng vương gia, trà sữa và thịt bò khô tuy ngon, thì có liên quan gì đến dân Bắc Mãng chúng ta? Bắc Mãng và Đại Huyền đại chiến trăm năm. Nguyên nhân là tập quán của Trung Nguyên và Thảo Nguyên khác nhau, cho nên mới bùng nổ chiến tranh. Thịt bò khô, trà sữa này chính là biện pháp mà bản vương nghĩ ra cho Bắc Mãng các người. Bắc Mãng trâu dê gia súc nhiều, nhưng có thể đổi lấy vật tư sinh hoạt như muối, trà, vải vóc. Có thịt bò khô, trà sữa này, hai bên các người có thể trao đổi cho nhau. Từ nay về sau, Thảo Nguyên phát triển chăn nuôi, Trung Nguyên phát triển nông nghiệp. Sẽ không còn chiến tranh bùng nổ nữa. Sẽ không còn chiến tranh bùng nổ nữa. Thật sao? Thật sự, không chỉ là trà sữa và thịt bò khô. Bản vương còn có kế hoạch tối ưu hóa giống trâu dê, thăm dò đồng cỏ Thảo Nguyên, khai thác tài nguyên dầu khí và nhiều kế hoạch khác. Không cần mấy năm, Bắc Mãng các người chắc chắn sẽ giàu hơn bây giờ gấp mấy chục lần. Gấp 10 lần. Yến Vương điện hạ đại ân đại đức, Thác Bạt Hùng ta khắc cốt ghi tâm. Thác Bạt Hùng ta ở đây thể với Trường Sinh Thiên. Từ nay về sau, Bắc Mãng sẽ không xâm phạm nữa. Vương gia, tối nay sao lại ăn mặc như vậy? Vương gia, Tà Na trước đây có chút mạo phạm vương gia. Đêm nay đặc biệt đến đây tạ tội với vương gia. Xin vương gia cho Tà Na thêm một cơ hội nữa. Muốn cơ hội của bản vương. Vậy phải xem cô thể hiện thế nào rồi. Chủ nhân, cứ việc sai bảo Tà Na. Tiểu yêu tinh này, tối nay ta sẽ trừng trị cô. Vương gia, người định trừng trị ai vậy? Vương phi, sao nàng lại đến đây? Nếu bổn vương phi không đến, sợ là hồn của vương gia cũng bị tiểu yêu tinh này quyến rũ mất rồi. Vương phi quản thật rộng. Vương gia ngủ ở đâu? Còn cần phải báo cáo với vương phi sao? Ta là chính phi của Yến Vương. Tất cả mọi việc lớn nhỏ trong phủ này đều do bổn vương phi quản lý. Chính phi thì sao? Ta đã mang đến cho vương gia một nửa Thảo Nguyên làm của hồi môn. Dừng tay, dừng tay ra. Tối nay người rốt cuộc muốn ngủ với ai? Đủ rồi. Câm miệng hết cho ta. Ồn ào náo nhiệt như cái gì? Bổn vương ghét nhất là tranh giành tình cảm. Các người biết lỗi chưa hả? Vương gia, Tà Na biết lỗi rồi. Sau này Tà Na sẽ không tranh giành tình cảm với vương phi nữa. Vương gia, Tố Tố cũng biết lỗi rồi. Sau này sẽ không như vậy nữa. Như vậy mới ngoan chứ. Đều là nữ nhân của bổn vương. Bổn vương cũng sẽ không thiên vị ai cả. Về chuyện tối nay, với thực lực của bổn vương, còn không thể thỏa mãn các nàng sao? Đã đến rồi thì đừng đi nữa. Tối nay bổn vương sẽ hầu hạ hai vị vương phi thật tốt. Vương gia, kinh thành truyền tin 1 tháng sau là giỗ đầu tiên của tiên hoàng. Cậu hoàng đế triệu vương gia về kinh tế tiên hoàng. Vương gia, đây là âm mưu của cậu hoàng đế. Vương gia giờ đã nắm giữ Bắc Lương, sớm đã khác xưa.
Cậu hoàng đế này nhất định là kiêng rẻ vương gia, về kinh thành ắt sẽ bị hãm hại. Nhưng nếu vương gia không đi, sẽ bị thiên hạ coi là bất hiếu. Đến lúc đó danh tiếng sẽ bị hủy hoại. Nhưng nếu vương gia đi, thì chẳng khác nào dê vào miệng cọp. Chiêu này của cậu hoàng đế thật thâm độc. Đi, sao lại không đi? Bổn vương đợi ngày này đã lâu lắm rồi. Khi rời khỏi kinh thành, bổn vương đã thề rằng sớm muộn gì cũng có một ngày bổn vương sẽ dẫn đại quân xuống phía nam bắt vua. Bây giờ thời cơ đã gần đến rồi. Chúng thần nguyện nghe theo vương gia điều khiển, thề chết trung thành với vương gia. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Truyền lệnh của bổn vương, ra lệnh cho 10 vạn đại quân Bắc Lương làm quân tiên phong, lấy 10 vạn đại quân Bắc Mãn làm quân hậu thuẫn. Theo bổn vương, xuống phía nam bắt Long. Vương gia à, vương gia, người như vậy có phải là quá lỏng lẻo không? Vậy thì sao? Bổn vương bây giờ đại thế đã thành, lẽ nào còn phải sợ tên xúc sinh nhỏ đó sao? Tỷ tỷ, đừng lo lắng. Vương gia chắc chắn là người chiến thắng cuối cùng. Vương gia, đi đừng buồn chán, chi bằng chơi trò chơi với Tả Na đi. Tiểu yêu tinh, xem ra tối hôm qua vẫn chưa cho nàng ăn no à? Thay trời hành đạo, cướp của người giàu chia cho người nghèo. Sơn Tặc Vương, Lục Phi ở đây. Muốn sống sót, mau chóng để lại tiền mua mạng. Đợi đã, ngươi tên gì? Sơn Tặc Vương Lộ Phi. Ngươi ổn không đấy? Nhóc con, sợ ngây người rồi à? Đây là Sơn Tặc Vương Lục Phi, trong vòng 100 dặm của chúng ta. Tiểu tử, ngươi bị danh hiệu của ông dọa cho ngây người rồi à? Vương Lộ Phi, ta thấy người buồn cười, ta sẽ tha cho người một mạng, đừng làm ảnh hưởng đến tâm trạng của bổn vương. Hỗn đản, lão tử, tên là Sơn Tặc Vương Lục Phi. Không phải là Sơn Tặc Vương Lộ Phi. Huynh đệ, xông lên cho ta. Hà tất chứ? Hà tất phải ép bổn vương động thủ? Gặp phải cao thủ rồi. Vút, chuột lẹ. May mà lão tử khinh công giỏi. Về khoản chạy trốn, lão tử xưng thứ nhất, ai dám xưng thứ hai chứ? Đây là cái gì vậy? Khinh công của lão tử lại thua như vậy sao? Vương Lộ Phi, lão tử là Sơn Tặc Vương Lục Phi, không phải là tiểu nhân Vương Lục Phi. Xin đại nhân tha cho tiểu nhân một mạng. Không tệ. Bướm khôn bướm đậu lên đầu con chim. Bản vương thấy người có chút bản lĩnh. Có muốn theo ta Lý Chính Dương không? Ngài chính là Lý Chính Dương lừng danh. Nguyện ý. Tiểu nhân Vương Lục Phi bái kiến Yến Vương điện hạ. Sau này bớt nói lại, tiền đồ rộng mở. Tế Tiên Hoàng.
Bệ hạ Kiến Vương thân là con cháu tiên hoàng, nay là dỗ đầu tiên hoàng. Yến Vương lại ham chơi bời, không chịu đến tế tiên hoàng, đây là bất hiếu. Yến Vương không tuân thánh chỉ, đây là bất trung. Kẻ bất trung bất hiếu như vậy, xin bệ hạ nghiêm trị. Thừa tướng nói có lý, nhưng Yến Vương là hoàng thúc của trẫm mà, trẫm sao có thể nhẫn tâm trừng trị thân lục thúc của mình. Bệ hạ, thiên hạ không phải là thiên hạ của riêng bệ hạ, là thiên hạ của thiên hạ. Kẻ bất trung bất hiếu như Yến Vương phải nghiêm trị, nếu không nước sẽ không còn là nước. Là ai nói bản vương bất trung bất hiếu? Yến Vương, lại là Yến Vương hồi kinh rồi. Phụ thân đại nhân, con nhớ người muốn chết. Tố tố, con làm vậy để làm gì? Con gái, con hồ đồ quá. Con theo Yến Vương đến Bắc Lương coi như xong, sao giờ còn hồi kinh? Kinh thành là hang hùm miệng sói, không phải là nơi các con nên đến. Phụ thân, dỗ đầu phụ hoàng, dù là hang hùm miệng sói cũng phải đến. Ngươi nói ta nói có đúng không? Cháu ngoan của ta, Lục thúc, ngươi ở Bắc Lương lâu như vậy, trẫm còn tưởng ngươi sẽ không đến tham gia đại lễ của tiên hoàng. Lý Chính Dương, ngươi quả nhiên đến rồi. Lúc trước trẫm không giết ngươi, giờ ngươi tự chui đầu vào giọ. Lần này trẫm tuyệt đối sẽ không thả hổ về rừng. Dỗ đầu phụ hoàng, bản vương sao có thể không đến? Bản vương không chỉ đến, ta còn chuẩn bị đại lễ cho phụ hoàng. Yến Vương, ngươi có ý gì? Tiên hoàng đại tế, ngươi lại khiêng ra 3 cỗ quan tài. Trong mắt ngươi rốt cuộc có còn bệ hạ, có còn tiên hoàng không? Ngươi là ai? Bản quan đại huyền thừa tướng Trần Khánh Thái. Trần Khánh Thái, tốt. Đã ngươi hỏi, vậy bản vương sẽ nói cho ngươi. 3 cỗ quan tài này là quan tài của nhị ca, tam ca và tứ ca ta. Cái gì? Đây lại là quan tài của Tần Vương, Tấn Vương và Sở Vương. Yến Vương đào quan tài của Tam Vương lên, khiêng đến Lăng Tẩm tiên hoàng, rốt cuộc muốn làm gì? Sao Tố tố cũng không khuyên can một tiếng vậy? Yến Vương, ngươi thật to gan. Tam Vương mưu nghịch thí sát tiên hoàng. Bệ hạ, nể tình Tam Vương là huyết mạch hoàng thất, mới cho thi thể Tam Vương nhập thổ. Ngươi lại dám đào quan tài Tam Vương, còn khiêng đến trước linh cứu tiên vương. Chẳng lẽ ngươi muốn giống Tam Vương, mưu nghịch tạo phản sao? Mưu nghịch tạo phản, cái mũ lớn quá. Trần Khánh Thái, ngươi tưởng ngươi là ai? Bản vương làm việc cả đời, đến lượt ngươi bình luận sao? Yến Vương, đừng ngụy biện. Ngươi lỡ tế tự tiên vương, bất hiếu trước, kháng chỉ bất tuân, bất trung sau, giờ lại đào quan tài Tam Vương, quấy rối đại kỵ của tiên vương, càng là bất trung bất nghĩa. Yến Vương, kẻ bất trung bất hiếu, bất nhân bất nghĩa như ngươi, có mặt mũi nào tế tự tiên vương? Trần Khánh Thái, ta tưởng ngươi là đại huyền thừa tướng, ắt có cao kiến. Ai ngờ trước linh cứu tiên hoàng, ngươi lại dám ăn nói hồ đồ. Bản vương có một lời, xin chư vị lắng nghe. Phụ hoàng ta, đại huyền vũ đế, cả đời khai cường thác thổ, văn trị võ công được vạn dân kính ngưỡng. Nhị ca ta, Tần Vương, dẫn dắt thiết kỵ đại huyền đánh đầu thắng đó, chiến vô bất thắng. Tam ca ta, Tấn Vương, danh nhân nghĩa truyền bá 4 biển, được thiên hạ bách tính hết lời ca tụng. Tứ ca ta, Sở Vương, trời sinh thông tuệ, vận trù dĩ ốc chi trung, quyết thắng ngàn dặm ngoại. Tam Vương ở trên, chưa từng tin lầm người. Yến Vương thật sự đã minh oan cho các người rồi. 3 vị vương gia, nếu các người có linh thiêng trên trời, xin hãy phù hộ Yến Vương. Tam Vương ngũ đế đồng tâm hiệp lực, mới có đại huyền thịnh thế. Vì sao đến miệng Trần Khánh Thái ngươi, 3 vị vương huynh của ta lại thành địch tặc mưu phản? Ngươi xảo ngôn lệnh sắc, Tam Vương mưu nghịch, thế gian đều biết. Ngươi muốn thay Tam Vương biện bạch, thật là vọng tưởng. Tốt, ta tạm không nói 3 vị vương huynh của ta. Vậy bản vương thì sao? Bản vương trấn thủ Bắc Lương, giết tham quan trừ gian, bên trong dẹp loạn thổ phỉ, bên ngoài thắng Bắc Mãng.
vì quốc gia tận trung, đối với bách tính nhân tử, đối với binh sĩ nghĩa khí, sao lại bất trung, bất hiếu, bất nhân, bất nghĩa? Ngươi đây là ngụy biện, ngụy biện. Trần thừa tướng cả đời, bản vương biết sơ qua về ngươi. 20 tuổi thi cử, 20 năm không đỗ, 40 tuổi mới hối lộ khảo quan vào triều đình. Trên hối dưới lộ, kết bè kéo phái, bội tín chí nghĩa, lúc này mới trộm được vị trí thừa tướng. Râu tóc bạc phơ, lão tặc đầu bạc. Ngươi cả đời sống uổng 76 năm, đối với quốc gia bất trung, đối với cha mẹ bất hiếu, đối với bách tính bất nhân, đối với đồng liêu bất nghĩa. Ngươi mới là bất trung, bất hiếu, bất nhân, bất nghĩa chi đồ. Ngươi giờ đây trước linh cứu tiên hoàng, ngươi còn dám kêu gào điên cuồng giúp kẻ ác làm bậy. Ngươi không sợ tiên hoàng hiển linh lôi người xuống địa phủ chịu hình phạt 18 tầng địa ngục sao? Ngươi bản vương chưa từng thấy kẻ nào mặt dày vô sỉ như vậy. Thừa tướng. Chết rồi, thừa tướng chết rồi. Thừa tướng bị Yến Vương mắng chết rồi. Chuyện gì thế này? Yến Vương khẩu xà bén nhọn như vậy, mắng chết Từ Trần Khánh Thái. Chuyện này thật khó tin. Hay, thật là hay. Lục thúc, không ngờ ngươi giả ngốc nhiều năm như vậy. Chấm thật sự đã xem thường ngươi rồi. Tiểu súc sinh, bản vương hôm nay vào kinh chính là đến tính sổ với ngươi. Lý Kiến Văn, nay tàn của ngươi đến rồi. Thắng chắc rồi. Lý Chính Dương, ngươi cho rằng chấm gọi ngươi một tiếng lục thúc, ngươi thật sự cho rằng mình lợi hại lắm sao? Chỉ bằng 3 cỗ quan tài của lão cẩu này, muốn lật đổ sự thống trị của chấm. Sự thống trị của ngươi còn mặt mũi nói ra? Đại huyền Giang Sơn truyền thừa đến nay dựa vào sự thánh minh của các đời tiên hoàng. Ngươi chỉ biết tàn hại huyết thần súc sinh. Ngươi không xứng làm hoàng đế của Đại Huyền. Lý Chính Dương, xem ra ngươi thật sự muốn tranh ngôi hoàng đế với chấm. Cả thành văn võ này đều là người của chấm. Ngươi lấy gì đấu với ta? Ta lấy thiên hạ dân ý tranh với ngươi. Bách tính, ngươi nói đám tiện dân đó. Lục thúc à lục thúc, không ngờ ngươi thực sự là một kẻ ngốc. Lý Kiến Văn, hôm nay ta sẽ nói cho ngươi một đạo lý lớn nhất thiên hạ. Không phải nói ngươi làm hoàng đế là có thể thống ngự bách tính, mà là thống ngự bách tính, người đó mới là hoàng đế của Đại Huyền. Nhảm nhí. Lý Chính Dương, xem ra hôm nay ngươi nhất định phải tạo phản rồi. Không phải tạo phản, là thảo phạt hôn quân, vì bách tính đòi lại công bằng. Lý Kiến Văn, ngươi đăng cơ chưa đến 1 năm đã xây dựng quy mô lớn, tiền phi khắp nơi, khiến cho bách tính lầm than. Giang Nam lũ lụt, sông ngòi ngập tràn, ngươi lại dám bớt xé một nửa lương cứu trợ để hưởng lạc, nửa còn lại bị tham quan dưới trướng ngươi đổi thành cám bã, khiến cho bách tính chết đói hàng triệu người, còn không nhận tội, hoang đường. Lý Chính Dương, ngươi dám để chấm nhận sai? Ngươi đại nghịch bất đạo. Người đại nghịch bất đạo không phải ta, là ngươi, Lý Kiến Văn. Đây là vạn dân huyết thư do bách tính Giang Nam viết, chứng cứ xác thực, ngươi còn dám ngụy biện. Vạn dân huyết thư, trời giận người oán thế này. Ngươi xem chính là phản rồi. Chấm cho những tiện dân này ăn, cho bọn họ một con đường sống. Bọn họ lại dám tạo phản. Bách tính ngu muội, chuyện này căn bản không đáng lo. Huống chi hiện tại quốc khố trống rỗng, bệ hạ cho bách tính ăn cám cũng là vì cứu lấy tính mạng của họ. Vậy dám hỏi Yến Vương, nếu như là ngươi gặp phải tình huống này, ngươi lại có biện pháp gì? Yến Vương không làm chủ gia đình, không biết củi gạo dầu muối đất đỏ. Thiên tai như vậy, ai có biện pháp chứ? Ai nói ta không có biện pháp? Đây là xi măng và gạch đỏ,
Còn có bản vẽ xây dựng hồ chứa nước. Lấy cái này làm cơ sở, bản vương có thể xây dựng đê điều ngàn dặm và hồ chứa nước chống lũ. Chỉ cần xây dựng thành công, bản vương bảo đảm an cư lạc nghiệp trăm năm, không còn lũ lụt. Đúng vậy, đúng vậy, đúng vậy. Không thể nào. Lý Chính Dương, sao người có thể thiết kế ra công trình trị thủy vĩ đại như vậy? Bởi vì bản vương lo nghĩ cho thiên hạ, tự nhiên là vô sở bất năng. Lục thúc, xem ra người thực sự là đã ấp ủ từ lâu rồi. Nhưng mà cái đê điều ngàn dặm này, hồ chứa nước chống lũ, không phải một ngày là có thể xây xong. Hơn nữa, công trình vĩ đại như vậy, số phu phen cần trưng dụng đâu chỉ ngàn vạn. Lý Chính Dương, ngươi đây không phải là trị thủy, ngươi đây là muốn diệt vong Giang Sơn Đại Huyền của ta. Lý Kiến Văn, đừng lấy sự ngu dốt của ngươi để tôn lên sự anh minh của bản vương. Giang Sơn Đại Huyền ở trong tay ngươi mới vòng quốc, ở trong tay bản vương chỉ càng thêm mạnh mẽ. Bản vương đã nghiên cứu ra máy xúc, máy ui đất và các loại máy móc lớn khác. Máy xúc có thể địch lại sức của ngàn người. Đây là cái gì? Người xem đi. Đây là quái vật gì? Lại to lớn như vậy, nhưng lại có thể dễ dàng khai sơn tạc thạch, có thể địch lại sức của ngàn người. Có loại máy móc này, nói không chừng thật sự có thể làm xong đê điều ngàn dặm và đê phòng lũ một cách nhanh chóng. Đây là khoai tây và khoai lang, một mẫu có thể đạt mấy ngàn cân. Chỉ cần trồng xuống, vậy chính là mùa màng bội thu. Ta còn đang nghiên cứu lúa lai. Một khi nghiên cứu thành công, lúa cũng có thể một mẫu ngàn cân. Cái gì? Một mẫu ngàn cân? Không thể nào, không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Chẳng lẽ Yến Vương mới là binh quân của Đại Huyền ta? Vương gia, trời lạnh rồi, ngài khoác chiếc áo này lên đi. Các ngươi còn đang do dự gì nữa? Yến Vương mới là người được lòng dân, mới là chân chính là chủ của Đại Huyền. Tà Na bái kiến điện hạ. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Bây giờ không cược, còn đợi đến khi nào? Chỉ cần Yến Vương thành công, Lữ gia ta có thể tiến thêm một bước. Huống chi bây giờ cũng không có lựa chọn khác. Thần, Lữ Thanh Sơn khấu bái. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Vi thần tham kiến bệ hạ. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Đứng lên đi. Tạ bệ hạ. Lý Kiến Văn, ngươi bây giờ đã thân bại danh liệt, ngươi còn gì để nói? Hoàng bào gia thân. Lý Chính Dương, xem ra ngươi thật sự muốn cùng chấm tranh đoạt hoàng vị rồi. Nhưng chấm sẽ không để đám nghịch tặc các ngươi được như ý đâu. Chấm biết ngươi dẫn theo Bắc Lương và Bắc Mãng 20 vạn đại quân xuống phía Nam. Nhưng ngươi có biết chấm vì sao lấy đại kế của tiên đế làm lý do triệu ngươi nhập kinh? Vì sao? Lý Chính Dương, chỉ trong 7 ngày ngắn ngủi, người chiếm cứ Bắc Lương, chinh phục Bắc Mãng, bây giờ còn mang đến bản thiết kế chống lũ, máy xúc, khoai tây, khoai lang, những thứ tốt như vậy. Chấm thật sự có chút không nỡ giết người. Nhưng sai lầm lớn nhất của ngươi chính là dẫn theo 20 vạn đại quân xuống phía Nam. Hôn quân, bây giờ đầu hàng, bệ hạ còn có thể tha cho ngươi một mạng. Lữ Thành Sơn, chấm lát nữa sẽ xử lý ngươi. Từ Bắc Lương đến Kinh Thành, đường xa ngàn dặm, đường xã hiểm trở, giao thông bất tiện, mà giờ lại còn tuyết lớn. Lý Chính Dương, 20 vạn đại quân của ngươi đến năm nào tháng nào mới đến được đây? Còn chấm thì ở đây lấy nhàn đợi mệt, lấy cớ đại tế tiên hoàng để triệu ngươi về kinh. Ngươi không đến không được. Không sai, bổn vương đến rồi. Ngươi có thể làm gì được bổn vương? Ngươi đừng có mà dọa người. Lý Chính Dương, hiện giờ ngươi nhìn thì có vẻ binh hùng tướng mạnh, nhưng tất cả chỉ là ảo tưởng. 20 vạn đại quân của ngươi tiến không được, lùi cũng không xong. Còn 10 vạn ngựa lâm quân của chấm đã sớm mai phục trùng trùng điệp điệp ở đây rồi.
Đồng Trung đâu? Ngự Lâm Quân đâu? Bắt lấy Yến Vương cho trẫm. Bệ hạ, 10 vạn Ngự Lâm Quân đã vào vị trí, sẵn sàng chém giết phản tặc. Lục thúc, giờ nói cho trẫm biết, ai mới là người chiến thắng cuối cùng? Ra là vậy. Bệ hạ quả là diệu kế, không tốn một binh một tốt là có thể giải quyết Yến Vương. Bệ hạ quả là một đời thánh minh. Bệ hạ thần cơ diệu toán. Yến Vương nhỏ bé, sao có thể là đối thủ của bệ hạ? 10 vạn Ngự Lâm Quân. Lý Kiến Văn, đây là con bài cuối cùng của ngươi sao? Không sai. Lý Chính Dương, ta nói cho người biết, vì khoảnh khắc này, trẫm đã chuẩn bị từ lâu, và ta dựa vào di vật của tiên hoàng để bày cục. Chính là con đường chết của ngươi. Đợi giết được ngươi, bản thiết kế phòng lũ của ngươi, máy xúc, lúa lai, còn có khoai lang, khoai tây, đều sẽ là công lao của trẫm. Còn ngươi chẳng qua chỉ là làm áo cưới cho trẫm mà thôi. Trẫm mới là chân mệnh thiên tử của Đại Huyền. Còn ngươi, những thứ tốt đẹp này đều sẽ giúp trẫm vượt qua các đời tiên đế. Trẫm là thiên cổ nhất đế. Thiên cổ nhất đế, người không xứng. Lý Chính Dương, trẫm không xứng thì cũng không đến lượt ngươi chỉ trích. Trẫm mệt rồi, không rảnh chơi trò mèo vờn chuột này với người nữa. Đồng Trung, giết hết đám phản tặc này cho trẫm. Mà tướng tuân chỉ. Ngự Lâm Quân nghe lệnh, chém giết phản tặc, bắt sống Yên Vương. Rõ. Lý Kiến Văn, chỉ bằng các người đồ bỏ đi, còn muốn giết ta. Lý Chính Dương, ngươi đừng có mà nói bậy. 10 vạn Ngự Lâm Quân của trẫm đè cũng đè chết người. Truyền trẫm chỉ ý, kẻ nào giết được Yến Vương Lý Chính Dương, thưởng ngàn vàng, phong vạn hộ hầu. Bệ hạ có chỉ, giết Yến Vương, thưởng ngàn vàng, phong vạn hộ hầu. Giết cho ta. Đồng Trung, 10 vạn đại quân của ta đâu? 10 vạn đại quân mà trẫm bảo mai phục ở Lăng Tẩm Tiên Hoàng đâu? Bệ hạ, mà tướng không biết, 10 vạn Ngự Lâm Quân đã theo chỉ ý của bệ hạ mai phục ở xung quanh Lăng Tẩm Tiên Hoàng rồi. Vậy chuyện này là sao? 10 vạn đại quân, 10 vạn Ngự Lâm Quân chẳng lẽ bay đi rồi sao? Lục thúc, chẳng lẽ đây lại là trò của ngươi? Không sai, là bổn vương. Bổn vương đã muốn nam hạ Cầm Long, thì sao có thể không phòng bị âm mưu quỷ kế của ngươi? Cầm Long đại quân đâu? Mặt tướng Ngô Quảng dẫn 20 vạn Cầm Long đại quân bái kiến vương gia. Bái kiến vương gia. Vương gia, 10 vạn Ngự Lâm Quân bên ngoài Lăng Tẩm Tiên Hoàng đã bị chúng ta quét sạch. Hiện tại, kinh thành đã bị Cầm Long đại quân của ta hoàn toàn khống chế. Giờ thì tên cậu hoàng đế này đã là kẻ cô đơn rồi. Ta không tin. Không thể nào, chuyện này không thể là thật. 20 vạn đại quân trong vòng mấy chục ngày ngắn ngủi, hành quân ngàn dặm đến được kinh thành. Chấm không tin chuyện này là thật. Lý Kiến Văn, ngươi thua rồi, ngươi mất hết nhân tính. Lục thân không nhận, ngươi là loại súc sinh gì vậy? Không xứng làm hoàng đế Đại Huyền của ta. Lý Chính Dương, ngươi nói chấm không xứng. Ngươi nói chấm táng tận lương tâm. Tuyệt tình lục thân,
Vậy Lý Chính Dương, người khác gì chấm? Giả ngốc bao nhiêu năm như vậy, chẳng phải cũng muốn tranh ngôi hoàng đế với chấm sao? Tam Hoàng Ngũ Đế đến nay, trong sử sách bao la như biển khói, đều là 4 chữ lớn đó: tranh, làm, hoàng, đế. Lục Thúc, người nói chấm có lỗi. Chấm có lỗi gì chứ? Chấm sai là sai ở chỗ không nên lúc đó thả hổ về rừng. Đáng lẽ nên sớm giết người đi. Từ xưa Minh Quân làm việc quang minh lỗi lạc, đường đường chính chính, lấy thiên hạ con dân làm con cái, coi cha mẹ thiên hạ là cha mẹ, được vạn dân kính ngưỡng, thanh sử lưu danh. Hôn quân, làm chuyện trộm gà bắt chó, lén lút vụng trộm, lấy triều đình bá quan làm gia nô, coi thiên hạ bá tánh là nô lệ. Hôn quân như vậy, thanh danh biểu xấu, để tiếng xấu muôn năm. Lý Kiến Văn, mặc ngươi hoa ngôn xảo ngữ, cũng không thể chống lại tội ác tày trời ngươi gây ra. Giờ đây, trước lăng tẩm phụ hoàng, bản vương dẹp loạn trừ gian, phế chất hoàng vị của ngươi, ban cho ngươi 3 thước lụa trắng. Lý Kiến Văn, ngươi hãy tự sát trước mộ phụ hoàng đi. Lý Chính Dương, chấm nói cho ngươi lần cuối, chấm là hoàng đế, là chủ nhân Đại Huyền đương triều, thụ mệnh từ trời, ký thọ vĩnh xương. Ai dám giết chấm? Ngươi xem ông trời, cũng không thể nhìn nổi tội ác người gây ra. Lý Kiến Văn, ngươi thua rồi, thua thảm hại. Tại sao? Tại sao? Chấm mới là hoàng đế, là chủ nhân Đại Huyền đương triều mà. Chấm tuyệt đối không thể thua. Lão Thiên, người bất công. Thân, Lữ Thanh Sơn cung thỉnh bệ hạ băng hà. Thân Đằng, cung thỉnh bệ hạ băng hà. Tất cả cuối cùng cũng kết thúc rồi. Phụng Thiên Thừa Vận, hoàng đế chiếu viết: chấm lấy đức mỏng, kế thừa đại thống, vỗ về muôn dân, thuận theo ý trời, đăng cơ làm hoàng, kiến nguyên hùng võ, lập Đại Huyền luật. Phàm là dân Đại Huyền ta, trước luật pháp, người người bình đẳng. Lữ thị trì nữ, phẩm hạnh đoan trang, đáng làm hoàng hậu, mẫu nghi thiên hạ. Công chúa Tả Na, ban phong quý phi, ứng công thần, đều có phong thưởng khâm thử,